Đúng là tạo nghiệt mà, đại tiểu thư của Tô gia chúng ta, vậy mà lại ở cái nơi khỉ ho có sống dòng dã hơn 20 năm trời. Chú Triệu ơi, phần thịt đó cứ để ông nội trưởng thôn làm mồi nhậu, cứ cầm đi, tính toán tiền bạc gì chứ, chạy chậm thôi kẻo ngã đấy nhé. Cháu biết rồi hả? Cậu Trần này, giá chót rồi đấy, còn có kè nữa là ngày mai tôi rút vốn, cho dàn máy móc của cậu thành đống sắt vụn luôn. Ông nội ơi, cháu mua rượu về rồi. Của ai đây ạ? Nha đầu ngốc này, cháu không phải là do ông nhặt về đâu, cháu là cô con gái ruột thất lạc 20 năm của Tô gia. Tô Vãn tiểu thư, chúng tôi tìm cô khổ sở lắm mới thấy, lần này đón cô về dinh thự là để thực hiện một bản hôn ước. Hai, nếu cháu không muốn đi, ông nội sẽ thay cháu từ chối bọn họ. Tuyệt quá đi, cuối cùng cháu cũng thành phố lớn để mở mang tầm mắt. Con trai trên thành phố người nào cũng trắng trẻo, có thật vậy không ạ? Dạ, quả thực đều rất xuất chúng ạ. Vậy còn đợi gì nữa, ông nội ơi, cháu đi. Cái con bé này, cháu không nhớ nhà chút nào sao? Mấy ông lão trong làng cháu nhìn chán chê cả rồi. Cháu phải lên thành phố lớn xông pha một rồi cũng một anh chồng ở rể về cho ông. Ha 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 ha. Tô Vãn, một con danh nhà quê chân lấm tay bùn, thiên kim của Tô gia, mãi mãi chỉ có một mình tao mà thôi. Đây là món thịt gác bếp mà cháu không đủ thì cứ bảo gì lại gửi thêm cho con. Đủ rồi, ba lô nhét chật ních rồi đây này. Đến thủ đô, đừng để bản thân phải chịu thiệt thòi. Có chuyện gì thì cứ gọi điện cho ông nội. Nhớ kỹ nhé, sau lưng cháu là Bách Công phường, 36 ngành nghề, 72 phường hội. Trời có sập xuống, ông nội cũng chống đỡ cho cháu. Trốn hào môn nước sâu thăm thẳm, bé dã đi một mình, liệu có bị người ta bắt nạt không đây? Bắt nạt á? Mấy ông bạn già chúng ta lâu rồi chưa giãn gân giãn cốt. Thu dọn đồ đạc, chúng ta cũng lên thủ đô thôi, hộ giá bảo vệ cho cháu gái cưng. Em biết chị chiếm đoạt thân phận của chị suốt 20 năm qua, nhưng em thật sự không cố ý mà, chị đừng đẩy em như vậy chứ. Tô Vãn, mày vừa mới về đã bắt nạt em gái rồi hả? Niệm Niệm có lòng tốt tặng quà cho mày, sao mày dám đẩy con bé? Ngã giả chân quá rồi đấy. Lớp mạ vàng đen đính kim cương thủy tinh. Cái thứ rác rưởi này căng lắm là đáng giá 200 tệ. Em gái Tô Niệm à, cô cố tình diễn cái trò khổ nhục kế này, vậy mà ngay cả đạo cụ cũng không nỡ xài đồ thật sao? Còn cả cái kiểu ngã này của cô nữa. Đầu gối chạm đất trước, khuỷu tay lại đỡ lấy eo. Muốn diễn tuồng bi thương á, thì về luyện lại kỹ năng cơ bản trước đi nhé. Thật là vô pháp vô thiên, vừa mới bước chân vào cửa đã dám giao ai với em gái. Nhà họ Tô không chứa chấp cái nha đầu nhà quê vô giáo dục như mày. Bây giờ thì cút ngay về cái xó xỉnh vùng sâu vùng xa của mày đi. Nếu mày đã bước chân vào nhà họ Tô thì phải tuân thủ gia quy của nhà họ Tô. Cô ơi, cho cháu một vé về xuyên du ạ. Ghế cứng là được ạ. Nó đi rồi. Biết nghe lời vậy cơ à? Quốc Đống, anh làm thế có phải vội cái gì chứ? Cái loại nha đầu quê mùa sớm muộn gì cũng làm mất hết thể diện của nhà họ Tô thôi. Alo, nhà họ Lục ạ, việc chọn người liên hôn đã chốt được chưa? Ngài nói nếu Tô Vãn không được thì phải gả Niệm Niệm qua đó. Con không gả đâu. Có chết con cũng không lấy cái tên tàn phế ngồi xe lăn đó. Cháu gái lớn của tôi đâu rồi? Con cho nó về quê rồi hả? Đồ khốn cháu gái ruột mà tôi đã cất công tìm kiếm 20 năm trời, vừa mới bước vào cửa đã bị mày đuổi đi. Mau ra ga tàu hỏa rước con bé về đây ngay cho tôi. Không rước được nó về thì mày cũng đừng hòng bước chân vào cái nhà này nữa. Tô Vãn, theo ba về nhà đi. Dựa vào đâu chứ? Bà nội con đã lên tiếng bảo ba ra rước con về. Người thành phố mấy người thật kỳ lạ. Mới ban nãy thì đuổi tôi đi, giờ lại ra rước, chẳng khác gì mấy đứa con nít 3 tuổi ở làng. Nói lời mà như đánh giám vậy. Ở làng của tôi á, cầu xin người khác giúp việc gì thì cũng phải khom lưng nở nụ cười đấy. Xin con, hãy theo ba về đi. Cháu gái ngoan, bà nội có lỗi với cháu, để cháu phải chịu khổ ở bên ngoài suốt 20 năm trời. Không sao đâu bà nội, cháu khỏe re à? Quốc Đống còn không mau nhận lỗi với Vãn Vãn đi, trước đó là do ba quá bốc đồng. Đều là người một nhà cả, hôm nay bà nội sẽ mở tiệc gia đình để tẩy trần cho cháu. Hay là chúng ta dùng trà chiều trước đi? Chị của con vừa mới từ dưới quê lên, e là chưa từng được nếm thử tiệc trà chính tông bao giờ. Để mẹ đi sắp xếp, đây là bậc thầy trà đạo cấp quốc yến, em đặc biệt cất công mời đến cho chị đấy. Chị xem này, đây là chén khải, còn đây là chén tống và màng lọc trà. Ây da, cầu kỳ quá, chắc là chị chưa thấy mấy. Để em dạy chị nhé. Trước tiên phải làm nóng, nhiệt độ nước phải ở mức 95 nào. Chị nếm thử đi.
Nước nóng quá rồi, chị nói cái dùng nước 95 độ để pha ấm trà Long Tỉnh Minh tiền này sẽ làm polyphenol trong trà sẽ vừa đắng vừa phá hỏng hết hương vị tươi mới. Pha chuẩn là dùng nước 80 độ. Hãm còn nữa, lượng trà cô cho vào bị làm át hết cả hương thơm mùi. Đổi sang ấm trà Long Tỉnh sử dụng nước 80 độ, châm nước đầu tiên để đánh thức trà. Cô gái đây quả là một người sành sỏi, là lão phu đây đã múa rìu qua mắt thợ rồi, chỉ là uống chén trà thôi mà, làm gì mà bày vẽ lắm quy củ thế. Không phải lúc nãy chính cô đòi bày vẽ đã gà mờ lại còn thích làm màu, còn bắt tôi phải đích thân dạy lại cô à? Anh hai, sao anh lại không ăn? Tôi không có khẩu vị, mọi người cứ ăn đi. Anh nếm thử món làm theo công thức mà chú Thái chỉ bằng 3 cái phương thuốc dân gian ở quê của. Chính chắn ăn của anh hai, đến cả danh y hàng đầu cũng phải bó tay. Một đĩa nước chấm tẹp nhẹp của cô thì làm nên trò trống gì chứ? Giúp khai vị. Cảnh Hành con vậy mà chịu chủ động ăn uống rồi sao? Vãn Vãn à, tay nghề của cháu đúng là. Căn bệnh này của Cảnh Hành đã mời bao nhiêu danh y đến khám mà đều vô phương cứu. Vậy mà chỉ một đĩa dược thiện của cháu đã giúp thằng bé mở được khẩu vị. Đúng là kỳ diệu thật đấy. Á, chị ơi, em xin lỗi, là do em trượt tay, chị không sao chứ? Cô rõ ràng là cố tình. Tô Vãn, cô ăn nói hàm hồ gì thế? Nhận miệng người ta đã xin lỗi rồi. Ăn nói thì phải có bằng chứng chứ. Bằng chứng ư? Cô ta bưng ấm nước đi tới, tay bưng rất nhưng vừa đến cạnh tôi, tay cô ta lại đột nhiên rung lên, còn vừa khít chút thẳng xuống mu bàn tay. Đây đâu phải là trượt, là nhắm trúng. Nếu không nhờ tôi né kịp, thì bây giờ tay tôi đã rụp hết cả lên rồi. Tất cả im lặng cho bà. Ồn ào nhức hết cả đầu. Thế có còn định uống trà nữa không? Bà là bà thích nhất cái tính ngay thẳng này của Vãn. Mấy đứa các cô các cậu từ nhỏ đã được nuôi sao trà cũng lễ nghĩa cũng chẳng, chỉ toàn học 3 cái thứ. Bắt đầu từ hôm nay, gia quy của nhà họ Tô này sẽ do mấy cái thói học đòi kiểu Tây nửa mùa kia dẹp hết đi cho bà. Đã nói đến nề nếp thì phải theo đúng tinh hoa thực sự được truyền lại kìa. Học theo nó á, bà nội. Đám người nhà quê thô thiển bần hèn. Cháu nói sai sao? Không hiểu biết, chẳng có tay nghề mà cũng xứng đòi dạy dỗ người nhà họ Tô chúng ta ư? Thủ pháp này gọi là phi châm tẩu tuyến, là công phu nhập môn của thêu Tô cho kim của các tú nương ở làng. Một sợi chỉ có thể tước ra thành một sợi tước thêu ra được cả những chú chim sống động như biết. Còn Tam ca, đôi tay chỉ biết quẹt thẻ tiêu tiền của anh, liệu có cầm vững nổi một cây kim không hả? Nghe thấy chưa, đó mới gọi là bản lĩnh thực sự. Từ nay về sau, ai còn dám khinh thường xuất thân của Vãn Vãn? Trước tiên tự hỏi xem mình có được bản lĩnh như người ta không đã. Chỉ là dăm 3 cái trò thêu thùa vặt vãnh mà thế mà cũng đáng để đắc ý đến vậy. Tô Vãn, cô càng thích chơi trộn, tôi càng phải cho cô nếm mùi rớt từ trên mây xuống bùn lầy. Đây chính là phòng của cô. Tuy hơi tồi tàn, nhưng vẫn tốt chán so với cái giường đất ở quê của cô. Giường tôi ngủ là do ông thợ mộc trong làng dùng gỗ nam mộc tỉ mỉ chạm khắc từng còn nhẵn nhụi hơn cái tủ rách nát này của mấy người. Điện nước có chút trục trặc, cô chịu khó tạm bợ qua nhà quê chẳng phải đều quen với cảnh sống mất điện mất nước rồi sao? Tốt nhất là hãy tự nhận rõ thân phận của mình đi. Một đứa con hoang mà cũng dám tranh giành với tiểu thư Niệm Niệm à? Một con danh quê mùa mà cũng dám tranh với tao sao? Tao chỉ cần động ngón tay là có thể khiến mày cút xéo khỏi Tô ra. Sao mày lại vào được đây? Căn phòng này cũng được đấy, chỉ là gu thẩm mỹ hơi chuyện cắt điện. Đối với những lời chửi tôi đã ghi âm lại toàn bộ đám người hầu của cô rồi. Còn được ghi sổ vào tài sản chung của tôi nên ai ở mà chẳng. Bắt đầu từ tối nay, tôi sẽ ở căn phòng này. Một đứa con hoang mà cũng dám tranh giành với tiểu thư Niệm Niệm à? Lũ mắt chó khinh người, sa thải hết cho ta. Tô ra không chứa chuyện trên hạt dưới, cô đã chiếm đoạt thân phận của Vãn, bây giờ còn dám xúi giục kẻ dưới chèn ép. Bắt đầu từ hôm nay, dọn ra nhà khách để tự kiểm điểm. Bà nội nhân tiện lập luôn điều gia quy thứ 2 đi ạ. Từ nay về sau, căn phòng của cháu, Tô Niệm và chó miễn vào. Thiếu gia, nhà họ Tô đã tìm lại được thiên kim thật. Cô ta vừa về đã lập quy củ mới, đuổi thiên kim giả ra ngoài viện, còn sa thải luôn đám hầu gái dám làm khó dễ cô ta. Thú vị đấy. Sóng gió nhà họ Tô sắp nổi lên rồi, và ván cờ của tôi cũng đến lúc hạ nước đi đầu tiên rồi. Anh ba, anh phải làm chủ cho em. Sao thế, ai dám bắt nạt em? Là Tô Vãn, cô ta cướp phòng của em, còn mặc váy ngủ của em nữa. Đã vậy còn bắt người hầu quỳ la liệt khắp hành lang. Cái gì cô ta nghĩ mình là ai chứ? Bà chủ nhà họ Tô chắc. Hức, anh ba, chỗ này không phải để ngủ. Đó là váy ngủ của tôi. Cô lấy quyền gì mà mặc đồ của tôi hả? Của cô à? Hèn gì chất liệu lại kém thế, còn chẳng bằng mấy cô gái mặc vải bông tự dệt, thoải mái hơn nhiều. Cô không những cướp phòng của Niệm Niệm, còn mặc đồ của con bé. Rốt cuộc có biết xấu hổ là gì không hả? Anh mở to mắt ra mà là cô ta xúi giục người hầu cắt điện cúp nước của tôi, còn dám mắng tôi là đồ. Tôi chẳng có gì nên đành phải đổi sang phòng láo. Niệm Niệm làm sao có thể làm ra mấy chuyện đó? Không tin thì cứ đi, tôi đã ghi âm lại hết rồi đây này. Sao hả? Một con nhóc nhà quê thì không được phép giành đồ với thiên kim giả chắc. Tên của Tô Vãn tôi đây, nằm chễm chệ trên gia phả nhà họ Tô. Cái tòa nhà chính này, tôi ở là danh chính ngôn thuận. Bà nội Tô Vãn cướp phòng của cháu, mặc quần áo của cháu, lại còn đánh người hầu nữa. Bà nội phải làm chủ cho cháu. Im miệng, Tô Vãn là thiên kim thật của nhà họ Tô. Con bé ở phòng ngủ chính là Niệm Niệm. Cô đã chiếm đoạt thân phận của Vãn Vãn 20 năm rồi, bây giờ còn dám giả vờ đáng thương để hãm hại con bé sao? Từ hôm nay trở đi, dọn sang khu nhà khách cho tôi, tự kiểm điểm lại bản thân đi. Á bà nội, đừng mà. Mẹ, Niệm Niệm con bé. Sao hả, cô cũng muốn ra ở phòng kho luôn đúng không? Hừ. Cái túi rẻ rách gì thế này, còn chẳng chắc chắn bằng cái giỏ mèo của dì Liễu hàng xóm. Tô Vãn cô đúng là đồ độc ác. Nhớ kỹ gia quy điều thứ 2 đây, căn phòng này của tôi, Tô Niệm và chó cấm tuyệt đối không được bước vào.
Ngày mai, bữa tiệc nhận tổ quy tông ngày mai, tao nhất định sẽ khiến mày thân bại danh liệt, mất hết mặt mũi. Thiếu gia, vị thiên kim thật của nhà họ vừa mới về đã lập ra đuổi thẳng cổ cô thiên kim giả ra, lại còn đuổi việc luôn cả đám người hầu giám đấy. Chú hai bên đó nói sao rồi? Ông ta khăng khăng phải đợi tôi kết hôn xong thì mới chịu giao lại cổ phần của ba. Vâng, thường chuyện tai nạn của lão gia và phu nhân năm xưa, nếu không phải do Lục Càn Khôn âm thầm thì ngài đã sớm trở thành người thừa kế. Bây giờ ông ta còn hại ngài mất đi đôi chân, không thể đứng lên được nữa. Món nợ này, tôi nhất định phải đòi lại cả vốn lẫn lời từ bọn chúng. Tôi sẽ giành lại công ty của ba tôi. Đi sắp xếp đi. Bữa tiệc nhận tổ quy tông của thiên kim nhà họ Tô ngày mai, tôi muốn gửi tặng một món quà rất lớn. Thương Hải. Nghe nói hôm nay Lục Trầm cũng sẽ đến. Dù tao chẳng thiết tha gì việc gả cho cái tên tần phế đó, nhưng tao lại càng muốn nhìn cảnh mày bẽ mặt hơn, để hắn ta phải chủ động từ hôn. Chị ơi, sao chị lại ăn mặc thế này? Sao nào, mặc thế này thoải mái. Chúng ta đang đại diện cho nhà họ Tô đấy. Những dịp thế này là phải mặc lễ phục, chị không thể ăn mặc xuề xòa như vậy được. Đồ nhà quê thì muôn đời vẫn là đồ nhà quê, chẳng có chút thẩm mỹ nào cả. Anh ba, anh không nhìn nhầm đấy chứ? Bộ đồ này của tôi mà nhà quê á? Chỉ là một mảnh rẻ mà cũng không biết nhục, dám mặc ra ngoài làm trò cười cho. Đây chính là tác phẩm của làng thần, do thợ thêu có tay nghề giỏi, Tô nương nương làm ra đấy, có ngàn vàng cũng không đổi được đâu. Một mụ thợ may nhà quê mà đòi ngàn vàng không đổi được á? Nằm mơ đi. Đường kim mũi chỉ này, Tô tiểu thư, lâu rồi không gặp. Bộ trang phục trên người cô, lẽ nào là đồ đặt may riêng của bậc thầy theo Tô Châu ẩn danh sao? Vị thiết kế này tình cờ lại là chỗ quen biết với tôi, thấy chưa? Đây mới là dáng vẻ mà thiên kim tiểu thư nhà họ Tô nên có. Kỹ thuật thêu này là phi châm dẫn tuyến, rất giống với thủ pháp của đại sư Tề Ân. Đại sư Tề Ân á? Ý ông là nhà thiết kế trưởng ở Milan đó? Đúng vậy, là thiết kế độc quyền của đại sư Tề Ân. Trên toàn thế giới chỉ có duy nhất một bộ. Không thể nào. Nó vừa mới bảo là do mụ thợ may nhà quê làm mà. Đại sư Tề Ân sao có thể là một người đàn bà nhà quê? Đúng là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Đúng thế, tất cả chúng tôi đều nghe thấy mà. Tô nương nương không phải là thợ may nhà quê. Bà ấy là thợ thêu xuất sắc nhất làng chúng tôi, chắc là tôi nhìn hoa mắt rồi. Thưa các vị, nhân ngày vui chị gái trở về, Niệm Niệm không có quà gì quý giá để tặng, đành xin được gảy một khúc nhạc bản lương tiêu dẫn để góp vui cho mọi người, cũng là để chúc chị gái từ nay những ngày tháng ở kinh thành được thuận lợi suôn sẻ. Quả không hổ danh là thiên kim do Tô gia bồi dưỡng, kỹ năng đánh đàn thật xuất chúng. Chị à, Niệm Niệm đã múa rìu qua mắt thợ rồi, chị cũng lên biểu diễn một khúc đi. Tôi thì thôi đi, tôi mù tịt khoản âm nhạc, con ngỗng nhà dì Liễu hàng xóm kêu còn hay hơn tôi gảy đàn đấy. Chị à, sao chị phải khiêm tốn? Hãy cho mọi người mở mang tầm mắt về khí chất của Tô gia đi, để xem lần này chị bẽ mặt thế nào. Ô, đây là Quảng Lăng Tán, thần khúc của Cổ Cầm. Độ khó phải nói là đạt đến mức thượng thừa. Tôi đã luyện đàn 15 năm trời mà còn chẳng dám đụng, sao cô ấy có thể đánh được cơ chứ? Bản chuyển soạn này, ý vị này, tuyệt đỉnh, quả thực là sự đồng điệu của tâm hồn. Cô Tô Niệm này, bản lương tiêu dẫn mà cô vừa gảy chỉ là sao chép một cách hoàn toàn vô hồn, còn màn trình diễn của cô Tô Vãn từng nốt nhạc đều như đang thì thầm tâm sự vậy. Giáo sư, có lẽ chị gái tôi đã luyện tập bài này từ rất lâu rồi. Nói bậy. Nếu không có 20 năm đổ máu và nước mắt thì tuyệt đối không thể gảy ra được ý cảnh. Đây tuyệt đối không phải là kiểu nước đến chân mới nhảy. Dì Liễu trong làng lúc rảnh rỗi không có dạy tôi vài ngón nào, tôi cũng chỉ đánh bừa vài. Giáo sư à, ngài không tin, một con mụ nhà quê sao có thể đào tạo ra trình độ này? Tô Vãn, chắc chắn cô đánh bên trong giấu sẵn máy ghi âm đúng không? Là do cô chuẩn bị. Cũng là cô lôi tôi lên đây. Tôi giở trò kiểu gì? Vậy thì bây giờ cô hãy đánh ngẫu hứng một khúc nhạc chưa ai bằng không? Cô chỉ là dân nhạc, quả nhiên đều là cái loại phẩm rất rưởi thế này. Cô có thể chửi tôi, nhưng không được xúc phạm người làng tôi. Đại tiểu thư, xong xuôi cả rồi. Các điểm huy và trục dây của cây Cổ Cầm bây giờ ngoài tạp âm ra, cô ta sẽ chẳng gảy ra được cái gì đâu. Tô Vãn, để tôi xem lần này cô thu dọn tàn của kiểu gì. Thấy chưa, quả nhiên là không đánh được mà. Chỉ giỏi làm bộ. Lần này thì lòi đuôi chuột ra rồi nhé. Không đúng. Lẽ nào ban nãy cô ấy thực sự đánh giả sao? Tận dụng âm vang của dây đàn hỏng, biến khuyết thành tròn. Đây là trình độ biểu diễn của bậc thánh thủ quốc nhạc đấy. Thủ pháp này, giai điệu này, toát lên cái thần vận của Liễu tông sư năm xưa. Đây chính là thủ pháp đánh đàn mà Liễu tông sư yêu. Hồi trẻ tôi từng đi nghe buổi hòa nhạc, chính là cảm giác này. Đúng vậy, Liễu tông sư đã ở ẩn 20 năm rồi, không ngờ hôm nay lại có thể nghe được màn biểu diễn. Rõ ràng cây đàn đã bị động tay động chân rồi, sao cô ta vẫn có thể đánh được cơ chứ? Đạo nhạc, cô đang đạo nhạc. Liễu tông sư đã ở ẩn 20 năm rồi, không có sự cho phép của cô lấy tư cách gì mà dám đàn khúc nhạc này? Chắc chắn là tuyệt tác. Không biết cô dùng thủ đoạn rồi đứng đây làm bộ làm tịch. Tôi không hề đạo nhạc. Vậy cô giải thích thử xem, tại sao cách đàn của lại giống hệt Liễu tông sư hả? Đây là cách đàn mà dì Liễu đã dạy tôi từ nhỏ. Tôi không đạo nhái của bất kỳ ai cả. Dì Liễu ư? Dì Liễu nào cơ? Một mụ đàn bà nhà quê,
mà có thể dạy cô đánh đàn xuất sắc thế này sao? Hay là dì Liễu trong miệng cô chính là Liễu tông sư? Liễu tông sư là ai? Dì Liễu là dì Liễu thôi. Ha ha ha, đến Liễu tông sư là ai mà cũng không biết, còn dám bảo là do một mụ nhà quê dạy đánh đàn nữa chứ. Cô gọi bà ta ra đây đối chất để mọi người cùng chống mắt. Cái bà dì Liễu đó trông ngang dọc ra sao? Dì Liễu lên thành phố tham gia cuộc thi rồi. Tôi không lưu số điện thoại của dì ấy nên không gọi được. Ha ha ha. Tôi đã liên hệ với công ty quản lý của Liễu tông sư. Họ nói là không hề, vậy chính là ăn cắp. Người ta sắp đến bắt cô rồi đấy. Tô Vãn, mau xin lỗi đi. Đúng đấy, đừng làm nhà họ Tô mất mặt thêm nữa. Tôi không làm gì sai, tại sao tôi phải xin lỗi? Tô Vãn, cô vẫn còn ngoan cố cứng miệng à? Mau thừa nhận ăn cắp rồi cúi đầu nhận lỗi ngay đi. Không cần gọi nữa đâu. Dì Liễu đến rồi. Liễu Thanh Huyền. Liễu tông sư, sao ngài lại ở đây? Vừa nãy ngài nói ngài là dì Liễu của chuyện này sao có thể chứ? Sao nào? Tôi đến thăm cháu gái ngoan của tôi, còn phải báo cáo với cô à? Hay là cái ngưỡng cửa của nhà họ Tô này quá cao? Liễu Thanh Huyền, tôi đây không bước vào được. Nha đầu, mấy tấm vé này con cứ cầm lấy mà đem tặng người ta hay lấy đi kê chân bàn, đều tùy ý con. Trời ơi, đó là vé VIP khu vực trung tâm của Liễu tông sư. Toàn cầu giới hạn đúng 100, mỗi tấm đều bị đẩy giá lên đến 6 con số rồi. Liễu tông sư, tôi là fan hâm mộ lâu năm của ngài đây. Khúc nhạc mà cô Tô Vãn vừa đàn, kỹ thuật siêu phàm đó, thật sự là do ngài dạy sao? Là tôi dạy đấy, đứa trẻ do Liễu Thanh Huyền tôi dạy dỗ, chỉ cần tùy tiện gảy vài nhịp cũng hơn mấy khúc gỗ chỉ biết đàn như cái máy, gấp cả 100 lần. Thiếu gia, cô Tô Vãn này lại chính là đệ tử chân truyền của Liễu tông sư, bối cảnh của làng thần cung xa hơn những gì chúng ta điều tra được rất nhiều. Đi, tôi cũng nên đích thân xuống dưới đó xem thử. Xem nha đầu hoang dã này còn giấu bao nhiêu niềm vui bất ngờ nữa. Chị Thẩm Điềm ơi, chị đến rồi. Danh tiếng của nhà họ sắp bị con nhãi Tô Vãn kia hủy hoại hết rồi. Chính là cái cô chị gái đã cướp phòng của chị đó. Cô ta sỉ nhục em giữa chốn đông người, còn chê bai quà của chúng ta là đồ không đụng tới. Cái gì dám đặt điều bôi nhọ nhà họ Thẩm sao? Đi, tao phải ra xem thử con danh đó có mấy cái mạo. Cô là vị nào vậy? Tôi là chị dâu tương lai của cô đấy. Nghe nói cô mới từ quê lên phố. Tôi đã cố tình bỏ ra mấy chục triệu để đấu giá cây châm lang thái này. Thứ bảo vật hàng đầu này, người như cô, e là có nằm mơ cũng chưa từng thấy bao giờ. Sao nào, có phải bị độ tinh xảo này làm cho chó ngợp rồi không? Cô Thẩm này, món quà gặp mặt này của cô, e là tặng nhầm người rồi. Cô có ý gì hả? Thứ đồ chơi này là hàng giả. Cô nói cái gì cơ? Hàng giả ư? Đây chính là món đồ tôi đã bỏ để đấu giá từ nhà Sotheby về đấy. Một buổi đấu giá đỉnh cao với danh tiếng hàng trăm năm cơ mà. Chị Thẩm Điềm, chị bớt giận đi. Chị gái em mới từ dưới quê lên, chắc là lại nhầm bảo vật với mấy mớ hàng giặt lề đường. Tô Vãn không biết thì ngậm miệng lại. Nhà họ Thẩm là ra thế nhường nào chứ? Này mau xin lỗi chị Thẩm Điềm đi. Tôi chẳng hề sỉ nhục ai cả, tôi chỉ nói đúng sự thật mà thôi. Cái thứ đồ sặc sỡ loè loẹt này á, chỗ bác tề nhà tôi có mà đầy. 2 hôm trước, lúc ăn sườn non thấy dính răng quá, tôi còn tiện tay lấy một cây ra làm xong xỉa vứt luôn vào thùng rác rồi. Lấy châm lang thái làm tăm xỉa răng sao? Đúng là nói dối mà không thèm viết nháp luôn đấy. Cô đúng là hết thuốc chữa. Đây là do 3 vị chuyên gia của viện bảo tàng nên danh cấp giấy chứng nhận giám định đấy, bên trên còn có cả mã điện tử chống hàng giả nữa. 3 cái tờ giấy chứng nhận đó á, chỉ cần tiền đưa đủ. Cô cần bao nhiêu tờ, tôi in ra cho cô bấy nhiêu tờ. Đồ trong viện bảo tàng thì chắc chắn 100% đều là đồ. Ông Vương, ông Lý, hai vị đây đều là bậc Thái Sơn bắt đầu trong mau giúp chị Thẩm Điềm giám định thử xem nào. Màu men này bóng bẩy ngọc ngà, cốt gốm thì mỏng mịn, quả thực mang đậm thần thái của thời Ung Chính, đường nét vô cùng thanh thoát, màu sắc lại chuẩn xác, toát lên vẻ uy nghi của lò gốm quan gia, chắc chắn là hàng thật không thể nghi ngờ. Nghe thấy chưa hả? Bậc thầy đồ cổ đã phán là đồ thật rồi đấy. Tô Vãn, đôi mắt của cô ngoài việc nhìn đống bùn đất ra thì còn biết nhìn cái gì nữa? Cô cứ mở miệng ra là bảo đồ giả, giỏi thì đưa bằng chứng thép ra đây xem nào. Nếu không đưa ra được, hôm nay cô phải đứng trước mặt mọi người quỳ gối dập đầu xin lỗi chị Thẩm Điềm. Dập đầu ư? Thế thì nhạt nhẽo quá. Tô Niệm, chúng ta cá cược đi. Nếu đây là đồ giả, cô phải làm người hầu cho tôi 3 ngày. Gọi dạ bảo vâng, gọi đâu có đó. Được thôi, nhưng nếu là đồ thật thì cô cút ngay khỏi nhà họ Tô cho tôi, vĩnh viễn đừng có vác mặt về nữa. Á, Tô Vãn, cái con mụ điên này, mày có biết mày đang làm cái quái gì không hả? Thưa các vị chuyên gia, phiền mọi người nhìn kỹ vết nứt xem bên trong đang giấu cái thứ đồ tây quái quỷ gì kìa. Đây rõ ràng là công nghệ hiện đại của tem nhãn vi mô chống hàng giả mà, lại còn là mã chống giả được khắc bằng tia laser cơ đấy, chơi trội gớm nhỉ. Thẩm tiểu thư à, 30 triệu tệ đó của cô, e là đấu giá ở chợ hàng xỉ Nghĩa Âu rồi phải không? 30 triệu tệ.
Đó là tiền tiêu vặt tôi tích góp 3 năm vậy mà lại đi rước về cái thứ hàng lề đường này. Thẩm Điềm, cô dám vác hàng nhái loại một đến để lừa gạt nhà họ Tô sao? Cô còn chưa bước qua cửa nhà này mà đã bắt đầu phá ra chi từ. Bà nội, cháu không biết đồ đó là giả mà, là Niệm Niệm dẫn cháu đi mua đấy. Cô ấy bảo cửa hàng đó là thương hiệu lâu đời cả trăm năm. Bà nội, Điềm Điềm tính tình ngây thơ, chẳng hiểu chút gì về đồ cổ cả, chắc chắn là bị người ta lợi dụng sơ hở rồi. Cô ấy thật lòng muốn kết thân với em gái Tô Vãn mà. Ngây thơ á? Tôi thấy là ngu ngốc thì có, bị người ta lừa bán đi rồi mà còn súng vào. Bà nội à, đừng trách mắng chị dâu tương lai của cháu. Cái tính này của chị ấy mà ở dưới thì đúng là con cừu béo tự dưng tận miệng. Nhưng mà nhé, đằng sau là có một người tốt bụng nào đó dẫn đường chỉ lối đấy. Tô Niệm, cây châm này. Bà nội, cháu cũng chỉ thấy cửa hàng đó trang trí lộng lẫy, mới đưa chị Thẩm Điềm tới đó, cháu cũng đâu ngờ. Lát nữa tôi sẽ điều tra rõ chuyện này, nếu để tôi biết người trong nhà này dám ăn cây táo rào cây sung, tôi tuyệt đối không tha nhẹ đâu. Tô Niệm, cô mang đồ giả ra để hại tôi mất mặt, nếu không nhờ em gái Tô Vãn tinh mắt, hôm nay tôi đã bị cô lừa bán thật rồi. Tô Niệm, có chơi có chịu đi. 3 ngày làm người hầu, bắt đầu từ việc đánh giày nhé. Cái thứ làm mất mặt gia đình. Tâm trí của cô toàn dồn vào mấy cái trò đấu đá rẻ tiền không ra thể thống gì, đến lúc phải mài giũa lại cái tính nết của cô rồi. Chuyện hôn sự với nhà họ Lục, tháng sau cô cứ ngoan ngoãn gả qua đó cho tôi. Vị bên nhà họ Lục kia là một kẻ tàn phế đấy, tính tình lại còn cực kỳ cổ quái. Tô Vãn vừa mới từ dưới quê lên, còn chưa trải sự đời, gả qua đó là phúc phận của nó rồi, chi bằng cứ để Tô Vãn gả cho mẹ. Niệm Niệm là cục vàng cục bạc của nhà chúng ta, sao có thể để con bé chịu cảnh phòng không láo toét? Vãn Vãn vừa mới chịu khổ 20 năm trời mới về đây, ta đang định giữ con bé bên cạnh để bù đắp thật tốt, vậy mà các người dám đẩy con bé vào hố lửa sao? Tô Niệm những năm qua đã bị các người chiều sinh hư rồi, đúng lúc đưa đến Lục gia nếm chút mùi khổ. Mai dỗ lại tính tình đi, chuyện này cứ quyết định vậy đi, con không đi, dựa vào đâu mà bắt con vì cái con nhỏ nhà quê đó mà hủy hoại cả đời con chứ? Lục mỗ hôm nay không mời mà đến, là đặc biệt đến Tô gia để cầu thân, hỏi cưới thiên kim Tô gia. Đây chẳng phải là cái tên nhị thiếu gia bị liệt đôi chân của Lục gia vẻ ngoài điển trai, nhưng tiếc thay lại là một kẻ tàn phế. Tài nguyên nằm trong tay cậu ta, không hề đơn giản như vẻ bề ngoài đâu. Lục thiếu gia, hôm nay là tiệc mừng thiên kim thật của Tô gia chúng tôi chính thức trở về, không biết cậu đại giá Quang Lâm đến đây có việc gì chăng? Lão phu nhân, Lục mỗ hôm nay không mời mà đến, là vì một cọc hôn ước do các bậc trưởng bối định sẵn. Lục mỗ hôm nay chính là đến để cầu thân. Lục thiếu gia, tôi biết những năm qua anh vì khiếm khuyết trên cơ thể nên sống cũng chẳng dễ dàng gì, nhưng tôi đã có người trong mộng rồi. Chuyện tình cảm không thể cưỡng cầu. Cái thủ đoạn xông thẳng vào tiệc gia đình này của anh không có tác dụng với tôi đâu, xin cô tự trọng đi. Trời đất ơi, đầu óc cô Tô Niệm này chắc bị cửa kẹp rồi hả? Mắt nào thấy người ta đang bám lấy cô ta chứ? Cái trình độ ảo tưởng sức mạnh này đến lão Trương đầu hói trong làng cũng phải gọi bằng cụ. Cô là ai? Lục thiếu gia, tôi là Tô Niệm đây mà, là con gái của nhà họ Tô. Không phải anh muốn cưới tôi sao? Người mà Lục Trầm tôi muốn cưới là cốt nhục chính thất duy nhất của nhà họ Tô. Tô Vãn, Lục Trầm, anh điên rồi sao? Anh thả chọn cái con nhà quê mặc mớ rẻ rách chứ không thèm chọn tôi ư? Tô Niệm tôi đây mới là tiểu thư chi thư đạt lý, đệ nhất tài nữ của chốn kinh thành này cơ mà. Anh chính là anh trai đẹp mã sắp liên hôn với tôi đó hả? Trông cũng bảnh bao phết đấy, chỉ là không biết thành ý này có đủ hay không. Đây là sính lễ, 5% cổ phần của tập đoàn Thẩm Thị, giá trị hiện tại trên hợp đồng là 500 triệu. Ký tên vào, nó sẽ là tài sản cá nhân của cô. Tiểu thư khuê các à, chi thư đạt lý sao? Bậc thầy theo Tô Châu hàng đầu tại Milan, mỗi năm chỉ làm ra đúng 3 bộ đồ và chỉ đem tặng cho những người hữu duyên mà ông ấy. Bộ đồ mà Tô Vãn đang mặc, cho dù là đường cắt may hay là họa tiết theo trình Tô Châu, đều là kiệt tác thời kỳ đỉnh cao của Tề Ân, là hàng thật vô giá có tiền. Thế mà vào mắt cô lại xem ra bao nhiêu tiền của mà nhà họ để đầu tư cho đều đem cho chó gặm, đến chút thẩm mỹ cơ bản cũng chẳng có. Trời ơi, là tác phẩm của bậc thầy Tề Ân, hàng lỗi mà cũng đấu giá được cả chục triệu. Không ngờ cả phòng châu báu ngọc ngà của chúng ta lại chẳng đáng giá bằng bộ đồ trên người anh ta. Tự cho mình là thanh cao, đúng là ếch ngồi đáy giếng. Anh đẹp trai này tính tình cũng sảng khoái ghê, rất hợp gu tôi. Lục thiếu gia, nhãn quan của anh đúng là sắc bén. Chị Tề mà biết anh nhận ra được tay nghề của chị chắc chắn sẽ kéo anh. Nếu Vãn Vãn đã không có ý kiến, hôn sự này tôi sẽ thay con bé nhận lời. Vãn Vãn, trời cũng không còn sớm nữa, con ra tiễn Lục thiếu gia đi. Được thôi, Lục thiếu gia, Tô tiểu thư, cô không sợ tôi sao? Sợ anh cái nỗi gì? Sợ xe lăn của anh chạy nhanh quá, tôi đuổi không kịp chắc. Đệ tử của Liễu tông sư, bạn chí cốt của Tề Ân. Những bản lĩnh này đều là tôi học ở làng thần cung đấy. Mấy ông lão trong làng rảnh rỗi rừng mỡ cứ nằng nặc lôi tôi ra để truyền nghề. Lục thiếu gia, chân này của anh là do tai nạn xe cộ đúng không? Xương chưa nát hẳn, gân mạch vẫn còn thông. Nếu để tôi ra tay điều trị, tôi có cách khiến anh trong vòng 1 tháng có thể đứng lên được. Ngay lúc này, xông lên, con ả đó, dạy cho nó một bài học nhớ đời cho kiểu mà để lại bằng chứng rồi đừng để lại dấu vết. Các người là ai? Chính là con danh này. Anh em, chơi đùa với nó một chút cho vui nào. Cục nợ chết tiệt bên cạnh cũng đừng có tha, xử luôn một thể cho rảnh nợ. Không ổn rồi, là người của chú hai, chạy ngược lại đi, tôi sẽ cầm chân chúng.
Chạy cái quái gì mà chạy, đang bực mình không có chỗ chút giận đây. Lục thiếu gia, ngồi cho xem bà đây. Càn quét bọn chúng này. Cánh tay của tao, con danh này ra tay tàn độc quá. Lúc bọn mày vác tuyếp sắt chặn đường người ta, sao không nghĩ đến hậu quả hả? Tô Vãn, đừng ham chiến, đợi cảnh sát tới thì bọn chúng đã chạy mất. Bác Tần đã dạy tôi phải tự vệ trước rồi mới thu thập bằng chứng. Tô Vãn, cẩn thận phía sau. Chết đi con danh kia. Cứu mạng với tao còn chưa lấy vợ mà. La hét cái quái gì? Không thấy bà đây đâm dao vào gốc cây à? Còn ồn ào là tao cắt lưỡi. Không đúng, cắt lưỡi là phạm tội. Tao phải giữ lại bằng chứng giao cho mày. La to lên chút nữa, âm cho nó rõ. Đừng khai, tôi sẽ khai. Ai thuê mày hả? Tôi không thể nói được. Đứa nào không có mắt dám đụng đến anh em của Tang Bưu này. Trên cái địa bàn này chưa có đứa nào dám phách lối như vậy. Tần gia chính là con danh nó đánh anh em tàn phế hết rồi. Bác Tần, bác không ở đầu làng trồng bắp cải của mình, chạy tới đây gây chuyện gì vậy? Dì Liễu có biết chuyện này không hả? Tô đại tiểu thư, hiểu lầm, tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Tần gia, xử nó đi. Con danh này lại dám cười nhạo ngài trồng rau, đúng là chán sống rồi mà. Câm ngay cái miệng lại cho ông. Ây, nhóc con. Không, Tô đại tiểu thư, giữ cho bác chút thể diện đi. Còn bên chỗ cháu ngàn vạn lần đừng có lỡ miệng kể ra đó nha. Bác Tần, dạo này bác khá quá ha. Ở làng thì đến con chó bác còn đuổi không kịp, ra ngoài mà đã làm đại ca xã hội đen rồi cơ đấy. Ây dô, tiểu tổ tông của tôi ơi, đây chẳng qua là làm thêm kiếm chút đỉnh thôi mà. Ông nội Miêu dặn bác đến dọn đường trước. Ai dè cái đám vô dụng này lại đi nhận làm việc riêng chứ. Cháu đã trưởng thành rồi, cần gì phải bảo vệ nữa chứ. Mấy cái rắc rối nhỏ tèo teo này, cháu tiện tay là giải quyết xong. Cơ mà cháu nói thật nha, bác làm chút việc gì đàng hoàng tử tế đi, có đợi đến lúc dì Liễu mà biết được lại cho bác ăn no đòn bây giờ. Đến lúc đó còn phải nhờ cháu nói đỡ vài câu đấy. Tô tiểu thư, người đã bắt đến đây cho cô tùy ý xử lý. Trong nhà tôi còn chút chuyện cần giải quyết, tôi xin phép về trước, rất mong chờ sau này cô sẽ mang đến cho tôi nhiều bất ngờ. Chị ơi, em sai rồi. Là do em ma xui, là do lòng ghen tị che mờ. Em không nên tranh giành tình cảm, không nên tìm người chặn đường chị. Xin chị, cầu xin chị đừng giao em, ta sẽ giết chết em mất. Chỉ cần chị chịu buông tha, chuyện gì em cũng sẽ đồng ý. Đã biết sai rồi thì cũng phải để lại chút dấu vết. Tôi đây vốn thích lưu lại bằng chứng giao cho cảnh sát với tội danh thuê giang hồ. Cô đoán xem sẽ phải ngồi tù mấy năm. Nói lại câu vừa rồi một lần nữa. Nói to lên một chút để tôi ghi âm cho. Đừng giao cho cảnh sát. Cứu mạng bố mẹ ơi, cứu con với. Tô Vãn muốn tống con vào tù rồi. Dừng tay lại. Tô Vãn, cô đang làm cái trò gì? Mẹ ơi cứu con. Chị Tô Vãn điên rồi. Chị ta vừa mới gọi một đám lưu manh du côn đến đánh con, lại còn đòi giao đoạn ghi âm cho cảnh sát nữa. Nếu không nhờ bố mẹ đến kịp lúc, chắc con không bao giờ được gặp lại bố mẹ nữa đâu. Tô Vãn, mày đúng là mất hết tính người rồi. Niệm Niệm là em gái ruột của mày đấy, vậy mà giữa thanh thiên bạch nhật mày lại đòi tống nó vào tù sao? Tô Vãn, cô dám ở ngay trước cổng nhà mà giở cái trò này, trong mắt cô rốt cuộc còn có gia pháp hay không hả? Tô tổng à, làm ơn nhìn rõ lại tình hình. Là tôi và Lục Trầm vừa mới bước ra khỏi cổng thì bị mười mấy tên lam đao kiếm gậy gộc bao vây mai phục. Còn việc đám giang hồ này do ai gọi đến? Ông nên đi mà hỏi đứa con gái cưng của ông ấy. Chị ơi, sao chị lại có thể ngậm máu phun người như vậy chứ? Con chỉ là lo lắng cho chị và sự an nguy của Lục thiếu gia nên mới chạy ra ngoài xem thử. Mẹ ơi, con thật sự rất sợ. Vừa qua đó đã thấy những kẻ hung thần ác sát kia, chị ấy còn nói muốn giao con cho cảnh sát. Tô Vãn, mày nghe thấy chưa hả? Niệm Niệm đến giờ vẫn còn suy nghĩ cho mày. Vậy mà mày lại muốn tống con bé vào tù, tâm địa mày sao lại độc ác đến vậy hả? Chuyện này rõ ràng là Tô Vãn tự biên tự diễn, muốn hất nước bẩn lên người Niệm Niệm. Anh ba, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời thì không thể nói bừa được. Anh nhìn thấy tôi đứng sau xe khiến bằng con mắt nào, thật là coi trời bằng vung. Ba ơi, cái tên Tang Bưu gặp chị ấy cứ như chuột thấy mèo vậy, còn gọi chị ấy là cô em hoang dã. Nếu không phải do mày sai khiến, thì dựa vào đâu bọn chúng lại khách sáo với mày như vậy? Tô Vãn, bây giờ tao dùng tư cách của một người cha ra lệnh cho mày lập tức xin lỗi. Quỳ xuống, nhận lỗi mau, quỳ xuống. Tôi thừa nhận, bác đúng là người quen trong làng của tôi, nhưng muốn định tội cho tôi thì phiền các người đưa bằng chứng ra trước đã. Ban nãy Lục Trầm cũng có mặt ở đó, anh ấy là người trong cuộc. Các người không tin tôi thì hoàn toàn có thể gọi ngay cho Lục Trầm một cuộc điện thoại để hỏi xem rốt cuộc là ai đã ra tay. Lục thiếu gia bây giờ là vị hôn phu của chị, anh ấy vốn dĩ đã có thành kiến với con, lời của anh ấy sao có thể đem làm bằng chứng? Đúng vậy, đứa con trai nhà họ Lục đó tính tình cổ quái, trong mắt chỉ có lợi ích, không thể nghe lời nói từ một phía của cậu. Tô Vãn, cô nói những chuyện này là do Niệm Niệm làm, bằng chứng của cô đâu? Cô ăn không nói có, vu khống ở đây thì ai mà thèm tin. Chị ơi, em sai rồi, là do em ma xui quỷ khiến, là do lòng đố kỵ che mờ mắt. Em không nên tranh giành tình thương với chị, không nên thuê người chặn đánh chị. Tô đại tiểu thư à,
Người như tôi, tuy chẳng học hành qua trường lớp tử tế nào, nhưng bác Tần từng dạy tôi một đạo lý. Người thành phố, lắm mưu nhiều kế, nên làm chuyện gì, cũng phải giữ lại bằng chứng. Không, không phải con. Ba, mẹ, cái này là giả đấy. Đoạn ghi âm này là cắt ghép, bây giờ công nghệ AI phát triển như thế. Chắc chắn là Tô Vãn đã thuê người làm giả. Chị ta muốn hại chết con mà. Chắc chắn là cắt ghép. Không ngờ tâm cơ của cô lại thâm hiểm đến vậy. Cái loại thủ đoạn hạ lưu rẻ tiền này mà cô cũng dám mang ra cắt ghép sao? Được thôi. Vậy sáng sớm mai, chúng ta cùng lên đồn cảnh sát, nhờ chuyên gia giỏi nhất giám định xem sao. Nếu kết quả giám định là giả, Tô Vãn tôi đây, tuy các người đánh chửi, nhưng nếu là thật, thì Tô đại tiểu thư à, tội thuê côn đồ cố ý gây thương tích, cô đoán xem, mình sẽ phải bóc lịch trong tù mấy năm đây. Tao thấy mày ngứa đòn rồi đấy. Á, mày, cái con điên này. Tôi nói này anh ba, cái thứ võ vẽ mèo cào của anh, đến đứa nít danh 3 tuổi ở quê, anh còn đánh không lại, thế mà cũng đòi động tay động chân với tôi. Rồi các người thấy thế này còn chưa đủ xấu mặt hay sao? Nó cũng chỉ là nhất thời hồ đồ thôi. Thế này đi, con xóa đoạn ghi âm đó đi. Chúng ta bây giờ về nhà ngay. Ba sẽ bảo Niệm Niệm chính thức xin lỗi con. Xin lỗi Á tổng giám đốc Tô. Ông tính toán khôn ngoan, bản tính gảy văng cả vào mặt tôi. Lúc nãy tôi suýt chút bị người ta quấy đánh ngay trước cửa nhà. Một câu xin lỗi nhẹ tựa lông mà đòi cho qua chuyện dễ dàng, lại còn thêm một cái bốc vết trắng đen bất phân này bênh vực nữa. Ai mà biết được có ngày nào đó lúc tôi đang ngủ lại bị trùng bao bố đánh hội đồng không cơ chứ. Chỉ cần cô chịu xóa đoạn ghi âm đi, tôi đảm bảo sẽ cho cô một lời giải thích thỏa đáng. Chị ơi, em xin lỗi, em sai rồi, em thực sự biết lỗi rồi. Xin chị đấy, nể tình chúng ta dù sao cũng là chị em một nhà, tha thứ cho em lần này, đừng giao em cho cảnh sát, đừng đuổi em đi mà. Vừa phải thôi, Tô Vãn. Niệm Niệm đã quỳ xuống van xin cô rồi, cô bớt tính toán chi ly đi có được không hả? Dù sao thì cô cũng có bị tổn thương gì đâu. Tô Vãn à, Niệm Niệm đã ở bên cạnh mẹ, được mẹ nuôi nấng suốt 20 năm trời, con nể mặt mẹ. Tha cho con bé lần này đi con, bình tĩnh, cứ bình tĩnh nào. Tôi đã nói là sẽ đuổi cô ta đi đâu, cô ta còn phải làm hầu gái cho tôi cơ mà. Cảm ơn chị. Chỉ cần được ở lại bên cạnh ba mẹ, bắt em làm gì em cũng cam tâm. Được rồi, nếu Tô Vãn đã rộng lượng không tính toán, vậy thì chuyện này cứ giải quyết nội bộ trong nhà đi, để bù đắp cho việc Tô Vãn bị hoảng sợ. Ba quyết định sẽ lấy từ Cảnh Hành và Niệm Niệm số cổ phần tập đoàn họ Tô, mỗi đứa rút ra 50% để chuyển nhượng cho Tô Vãn, xem như của hồi môn để sau này con bé gả. Dựa vào đâu chứ? Chuyện này là do một mình Tô Niệm gây ra, dựa vào đâu mà lại trừ cổ phần của con? Ngậm miệng lại. Mày tưởng tao không biết đám lưu manh đó là do ai gọi đến à? Từ nhỏ Niệm Niệm đã bám lấy mày nhất, cái tội mày làm hư Niệm Niệm, tao còn chưa tính sổ với mày đâu. Chuyện này nếu mày không đồng ý thì cút ngay khỏi Tô ra cho tao. Là tôi làm hư nó chắc, nó mà còn cần tôi làm hư à? Bây giờ trước mặt tôi, cô xóa đoạn ghi âm đó được rồi chứ? Không thành vấn đề. Người như tôi đây luôn giữ chữ tín nhất. Ba đã sắp xếp ổn thỏa rồi, bắt đầu từ tuần sau con sẽ đi học cùng Tô Niệm và Tô Cảnh Hành. Chừng nào lấy được bằng tốt nghiệp thì số cổ phần đó mới chính thức có hiệu lực. Học viện Nghệ thuật Quốc tế Kinh Pháp là ngôi trường quý tộc hàng đầu đó, con nha đầu nhà quê như nó, cả đời này cũng đừng hòng lấy được bằng tốt nghiệp. Đi học đại học sao? Ở trong đó có phải là có rất nhiều mặt mũi bảnh bao, thân hình lại 6 múi, quả thật toàn là con em của các thế gia hàng đầu. Được ngôi trường này tôi đi học là cái chắc, đừng nói là bằng tốt nghiệp, cho dù bắt tôi thi lấy thủ khoa, mang về cũng không thành vấn đề. Alo, ông nội Miêu ạ, cháu gửi cho ông một tệp tài liệu nhé, cậu cất kỹ cho tôi nhé, nhớ ngày nào đó nhà họ Tô làm tôi không vui. Cậu cứ quăng thẳng đống này lên bản tin thời sự cho tôi. Các anh đẹp trai ơi, chị đại trùm trường của các cưng đến rồi đây. Chị ơi, đến giờ dậy rồi. Hôm nay là ngày đến Học viện Quốc nghệ Kinh Pháp, ngày đầu tiên nhập học đấy. Trời ạ, dậy rồi đây. Gọi hồn à? Chị đừng nói là định mặc bộ đồ ngủ này đi luôn nha. Tô Vãn, Niệm Niệm nói đúng đấy. Học viện Quốc nghệ Kinh Pháp là trường danh giá bậc nhất, trong đó toàn là con cháu danh gia vọng tộc. Ngày đầu tiên con đi học, ít ra cũng phải ăn mặc đàng hoàng một chút. Con thấy bộ này tốt chán, mặc thoải mái cực kỳ. Với lại, con cũng chẳng có bộ đồ nào khác để mặc. Ăn mặc thế này đến Học viện Quốc nghệ, chị cứ đợi bị nước bọt của cả trường dìm chết đi. Thẩm phu nhân, đây là quà nhập học mà thiếu gia nhà tôi chuẩn bị riêng cho Tô tiểu thư. Những thứ này đều là bản giới hạn toàn cầu đấy, đến con còn cầu mà chẳng được, dựa vào đâu mà tặng cho con danh nhà quê đó. Thiếu gia nói ngày đầu Tô tiểu thư đến trường, không thể để cô ấy chịu uất ức được. Sao cái áo này toàn lỗ thủng thế kia, gió thổi qua một cái chắc lạnh chết mất. Bó sát cứ như cái vỏ xúc xích ấy, gặp lúc phải đánh nhau, bà đây còn nhấc chân không nổi ấy chứ. Lục đại thiếu gia,
Mấy bộ đồ anh tặng bó chặt quá đi, mặc vào chẳng thoải mái chút nào. Nếu anh thực sự có lòng, chi bằng cứ bắn thẳng tiền cho tôi đi. Mình không nhìn nhầm chứ? Lục thiếu gia, thế mà lại cười kìa. Hủy toàn bộ lịch họp chiều nay cho tôi. Tôi sẽ đích thân đến Học viện Quốc nghệ thị sát. Wow, ông Miêu quả nhiên không lừa mình. Trong trường đại học, đúng là toàn trai xinh gái đẹp, nhìn ngoan hiền ghê. Nhưng mà, đây là trường đại học sao còn loạn hơn cả cái trại lợn ở làng mình vậy? Chị muốn gom đủ tín chỉ ở đây để tốt nghiệp rồi lấy cổ phần sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Đây chính là đứa mà Niệm Niệm kể đó. Cái con nhãi nhà quê đó ăn mặc y như dân Nhật ve chai vậy. Cái chốn này mà mày cũng có tư cách bước vào. Các em sinh viên, xin hãy giữ trật tự đi nào, đừng làm ảnh hưởng đến những bạn khác đang học chứ. Ông cứ giảng bài, anh em bọn tôi đang học, phép xã giao ở đây mà. Ai thèm nghe mấy cái lời ru ngủ của ở làng của tôi hả? Đứa con nít 3 tuổi cũng biết thế nào là tôn sư trọng đạo. Sống mấy chục năm trên đời, cậu đúng con nhãi danh kia, mày dám dạy đời ông nội mày à? Còn ở làng tôi mấy đứa hư hỏng không nghe lời, đều phải dạy dỗ thế này này. Từ hôm nay trở đi, lúc giáo viên đang giảng bài, tất cả mọi người phải giữ im lặng cho tôi. Đứa nào mà còn dám làm loạn, thì đây chính là kết cục. Lớp trưởng của các người là đứa nào? Đường Tử Kiệt. Trùng hợp đấy nha, Đường Tử Kiệt. Nghe cho kỹ đây, từ nay về sau cái ghế thuộc về bà đây rồi. Con danh kia, mày chơi đánh lén. Ông đây vừa nãy chưa kịp chuẩn bị. Có giỏi thì ra nhà thi đấu với tao. Solo một chọi một. Solo đi. Được thôi. Nếu tôi thắng thì nhường vị trí lớp trưởng cho sau này trong giờ học không ai được phép làm. Còn nếu tôi thua, tùy cậu xử trí. Bạn Tô à, thôi bỏ đi, đừng gây ra rắc rối lớn. Thưa thầy, xin thầy cho em xin nghỉ 5 phút, em đi dạy dỗ lại mấy đứa danh con không thế nào gọi là quy củ. Đường Tử Kiệt, thua rồi thì đừng có chạy đi mách lẻo với nhà trường đấy nhé. Ông đây đặt nhu thuật cửu đằng đấy, đứa nào thua làm cháu. Thiếu gia, cậu có muốn tôi ra ngăn cản không? Không cần. Bản lĩnh của cô ấy còn lớn hơn anh tưởng nhiều đấy. Đường thiếu, chỉ cần anh có thể đánh cho cái con nhỏ nhà quê ngã sấp mặt, em sẽ đồng ý làm bạn gái anh. Đường thiếu cố lên, Đường thiếu là giỏi nhất. Niệm Niệm, em cứ yên tâm xem anh xử lý nó thế nào. Tao chưa chuẩn bị xong. Lại đi, đồ phế vật, thật mất mặt. Còn muốn đánh nữa không? Nhu đạo cửu đẳng mà chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Không bằng theo tôi về làng học hình ý quyền 2 ngày với bác Tần đi. Ông đây vẫn chưa thua. Bác Tần nói, đánh nhau không phải xem ai to mồm hơn, mà là xem ai rối loạn trước. Không, không đánh nữa. Còn muốn đánh nữa không? Anh em đâu, cùng lên nào, lấy lại thể diện cho Đường thiếu. Má ơi, con nhỏ này ra đòn còn ác hơn cả huấn luyện viên nữa. Không đánh nữa đâu, tao chịu thua, tao phục rồi. Trước lớp trưởng nhường cho cô đấy, cho cô tất. Còn đứa nào không phục nữa, bước hết ra đây, bà đây giải quyết một thể. Tiêu rồi, sao Diêm Vương mặt lạnh lại tới đây thế này? Ông Diêm Vương đó chẳng nể nang ai bao giờ đâu. Quả này toang thật rồi, xong đời, phe này chắc chắn bị ghi lỗi kỷ luật nặng rồi. Ba tao mà biết, chắc chắn ổng đánh gãy chân tao mất. Thưa chủ nhiệm Tề, cái con nhỏ học sinh chuyển trường Tô Vãn này, vừa mới vào trường đã đánh lớp trưởng và các bạn, tính chất cực kỳ nghiêm trọng, đề nghị đuổi học nó ngay lập tức. Bác Tề diễn vai mặt lạnh trông cũng giống thật đấy, để xem bác ấy diễn được đến bao giờ. Tụ tập đánh nhau ngay trong Học viện Quốc nghệ sao? Trong mắt các cậu còn có nội quy nhà trường không hả? Tôi không quan tâm các cậu là con cái thiếu gia hay tiểu thư. Một khi đã bị tôi bắt được thì tất cả đều bị xử phạt. Đường Tử Kiệt cầm đầu vụ đánh nhau, ghi lỗi kỷ luật nặng, lập tức cách chức lớp trưởng. Còn Tô Vãn, lần sau có đánh nhau thì nhớ đeo đồ bảo hộ vào, lỡ con tự làm mình bị thương thì tính sao hả? Chủ nhiệm Tề, là nó đánh Đường Tử Kiệt ra nông nỗi này mà. Thầy vậy mà lại đi lo xem nó có bị thương không? Cậu đang dạy tôi cách làm việc đấy hả? Cái con nhóc này, sao con lại chạy tới tận đây thế hả? Bác Tề à? Bác không ở quê, thành thơi chơi chim, lại chạy tới đây làm cái chức chủ nhiệm gì chứ? Ái chà chà, bà cô tổ của tôi ơi, chuyện cũ dích ấy, đừng nhắc lại nữa. Bây giờ ta sống tốt lắm, cũng được coi là phần tử trí thức đấy nhé. Bác Tần của cháu cũng làm huấn luyện viên trong trường đấy. Ông ấy bảo là nhớ cháu lắm. Thôi đủ rồi, nếu Đường Tử Kiệt đã bị cách chức, vậy cô sẽ là lớp trưởng lớp tài chính. Tô Vãn từ nay sẽ tiếp quản chức lớp trưởng. Tất cả mọi người lập tức cút về phòng học cho tôi. Bác Tần mà lại làm huấn luyện viên cơ à? Chắc đồ ăn ở đây ngon quá rồi.
Lục thiếu gia, thuốc cậu gửi tôi nhận được rồi nhé, cảm ơn cậu nhiều nha. Diêm Vương mặt lạnh hôm nay sao lại nương tay với Tô Vãn thế nhỉ? Chỉ giỏi ra vẻ, ba cái kiến thức cao siêu này, cô mà hiểu được một dấu chấm phẩy thì tôi đi đầu xuống đất. Thưa thầy, bài này thầy giải sai rồi hả? Này lớp trưởng, cô có hiểu gì về toán không đấy? Đây là giảng viên kỳ cựu đấy nhé, sách giáo khoa do thầy ấy nổi tiếng khắp cả nước cơ đấy. Cô làm vậy là tự chuốc lấy nhục rồi. Cho tôi có thắc mắc là chuyện tốt, nhưng quá trình diễn giải bài này của tôi đã qua tính toán vô cùng chặt chẽ rồi. Tính toán chặt chẽ cái con khỉ. Bước thứ 3 logic sai bét cả rồi. Thầy nhìn thử xem, sách của thầy in sai rồi kìa. Bước thứ 3 đáng lẽ phải áp dụng định lý lớn phép và suy luận ngược lại. Kết quả phải là 0, chứ không phải là 1. Trời đất, sách in sai thật kìa. Cho Tô, cách giải của em thậm chí còn ngắn gọn hơn đáp án chuẩn tới 3 bước. Vãi chưởng, thế mà thực sự có người giải được cơ đấy. Thực ra bài toán này còn có 3 cách giải khác nữa, ví dụ như từ góc độ topo học. Em Tô, ân sư của em rốt cuộc là ai vậy? Trước đây em từng theo học ở ngôi trường danh giá nào? Ân sư gì chứ? Ở quê em chưa từng được đi học, chỉ là lẽo đẽo theo chú Triệu bán thịt, học mót được vài hôm toán cổ thụ. Đúng là kỳ tài ngút trời. Chú Triệu bán thịt ư? Đó chắc chắn là một vị cao nhân ở ẩn. Em Tô, tôi phải lập tức viết thư cho Viện Hàn Lâm Khoa học Quốc gia để tiến cử em vào đó học lên cao. Sao có thể chứ? Nó chỉ là một con danh nhà quê, sao có thể là thiên tài toán học được? Vậy còn cổ phần của nó thì tính sao đây? Thầy ơi, trong cái Viện Hàn Lâm gì đó, có phải là có rất nhiều mấy anh soái ca đẹp trai lắm đúng không? Ở trong đó, đa phần đều là mấy ông già giống như tôi thôi. Thế thì thôi bỏ, ngày nào cũng phải cắm mặt vào một đám, em sợ mình cũng mọc đầy nếp nhăn mất. Đúng là ngu ngốc hết thuốc chữa. Đường lớn thanh thang thì không đi, vậy mà chỉ vì muốn ngắm trai đẹp lại dám từ chối Viện Hàn Lâm. Chỉ cần mày cứ tiếp tục ngu xuẩn như vậy, không lấy được bằng tốt nghiệp thì tài sản của nhà họ cả đời này mày cũng đừng hòng đụng tới. Em Tô à, em hãy suy nghĩ lại đi. Nữ thần đại nhân ơi, người ta muốn làm học trò cưng của ngài cơ. Cái thằng dở muốn chết hả? Tởm quá đi mất. Cú phun nước ban nãy của chị đúng là tuyệt hảo, phun ra cả thần uy của chị đại, phun ra luôn cả chân lý ngàn năm. Chỉ cần chị chịu nhận em làm đệ tử thì ngày nào chị cũng đè mặt phun nước suối nông em cũng cam lòng. Đừng có mà lên cơn điên ở đây. Một ngụm này của bà đây, nước suối nông phu đất giá lắm đấy. Mày thì đỡ được cái thá gì? Nói mau, rốt cuộc mày định giở trò chị Tô à? Không giấu gì, ông Bô nhà em đã ra tối hậu thư rồi. Kỳ thi thắng lần này nếu không lọt được vào top 10 của lớp, ông ấy sẽ khóa sạch mọi thẻ ngân hàng của em. Cái đầu này của em toàn chứa siêu làm sao nhét nổi mấy cái công thức đó cơ. Mày lọt top 10 hay không thì liên quan quái gì đến bà đây? Bà đây còn đang bận tốt nghiệp để lấy cổ phần nữa. Tốt nghiệp á? Chị Tô, chị muốn lấy cổ phần của tập đoàn họ Tô trước chuẩn luôn. Ông già nhà họ Tô nói rồi, chỉ cần bà đây cầm được bằng thi sẽ giao cổ phần cho bà. Nỗi bây giờ bà đây nhảy dù thẳng vào năm 3, tính già tính non cũng chỉ còn hơn một năm nữa. Sao mà kịp cày đủ tín chỉ cơ chứ? Ui chao chị Tô ơi, chuyện này thì chị hỏi đúng ở cái chốn học viện quốc nghệ này, muốn tốt nghiệp nhanh mà chỉ dựa vào thì có mà chờ đến Tết Congo, tuần sau là đến hội thao thường niên của trường rồi. Theo nội quy, hễ giành được quán quân sẽ được thưởng thẳng một nửa số tín chỉ tốt nghiệp luôn. Lại có cả chuyện ngon ăn thế sao? Vậy thì bà đây đi đăng ký ngay bây giờ. Thì chị Tô ơi, hạn đăng ký đã chốt từ hôm qua rồi hả? Mày dám trêu đùa bà đây hả? Ấy đừng, chị Tô cứ yên tâm. Bố em là thành viên hội đồng quản trị của trường, một cái tên vào danh sách em lo liệu em xuôi trong vòng một nốt nhạc. Thế còn nghe được, chị Tô này, chị muốn đăng ký thi môn gì vậy? Chạy cự ly ngắn hay là đẩy tạ? Bắn súng, đó là bộ môn hot nhất trường mình đấy. Đặc biệt là anh ba Tô Cảnh Hành nhà chị, đó là trụ cột vững chắc của đội bắn súng luôn. Bắn súng à? Nghe cũng khá đấy. Dùng súng thì bà đây là dân chuyên nghiệp rồi. Cái tên Đường Tử Kiệt ngu xuẩn ăn cây táo rào cây sung này, vậy mà dám đi bỡ đỡ cái con nhà quê đó, muốn dựa vào hội thao trường để kiếm tín chỉ sao? Tô Vãn, tao tuyệt đối sẽ không để mày được tọa nguyện đâu. Không hổ danh là Tô thiếu gia, trình độ của vận động viên cấp quốc gia có khác, vô cùng ổn định. Hội thao trường lần này, chức vô địch lại chắc chắn nằm gọn trong tay anh rồi. 3 cái trò thi đấu nghiệp dư ở hội thao trường, đối với tôi chỉ là làm nóng người mà thôi. Anh ba ơi, anh vẫn đang tập luyện sao? Em có mang đến cho món bánh tart phô mai mà anh thích nhất này, có gì thì nói thẳng đi, không cần phải vòng vo với tôi, kẻo bố lại cảm giác là do tôi dạy hư. Anh ba, em chỉ là lo lắng cho anh thôi. Lúc nãy em nghe Đường nói, chị hai cũng sẽ tham gia cuộc thi bắn súng lần này đấy. Tô Vãn, cái con danh lớn lên từ vũng bùn như cô ta, khéo còn chưa từng thấy khẩu súng có hình dáng ra sao. Định làm bia ngắm bắn di động hay gì? Lần này cô ta nhắm đến vị trí hạng nhất của đại hội thể thao trường. Nghe nói giành được chức vô địch là có thể ẵm chọn một nửa số tín chỉ tốt nghiệp. Nếu để cô ta thực sự lấy được bằng tốt nghiệp thì số cổ phần trong tay chúng ta, cổ phần là cơ nghiệp của nhà họ Tô, tuyệt đối không thể rơi vào tay một kẻ ngoài được. Cô ta muốn giành hạng nhất trong lĩnh vực của anh sao? Nằm mơ đi. Anh ba, để cho chắc ăn, hay là để động tay chân vào súng của cô ta? Câm miệng. Tô Niệm, anh là vận động viên cấp quốc gia, đối phó với một kẻ nghiệp dư mà còn phải giở trò gian lận. Tô Cảnh Hành này không thể mất mặt như vậy được. Anh sẽ dùng thực lực tuyệt đối để cho cô ta biết khoảng cách giữa giới hào môn và xó núi là ranh giới mà cả đời này cũng đừng hòng vượt qua được. Thôi thiếu gia, bên phía Nhị thúc hành động rất nhanh, đã thay thế quản lý của 2 phòng ban cốt thành người của ông ta rồi.
Xem ra ông ta đã đánh hơi được. Ngài đang âm thầm thu mua cổ phần của các cổ đông nhỏ lẻ. Ông ta già rồi, nóng vội cũng là chuyện khó tránh khỏi. Không có bản thỏa thuận kế thừa cổ quyền đó, thì ông ta có làm nhiều cũng chỉ là danh bất chính ngôn bất thuận mà thôi. Cho nên chuyện liên hôn phải được nhanh chóng xúc tiến. Thiếu gia, Học viện Nghệ thuật Kinh Pháp vừa gửi đến thông tin về đại hội thể thao theo lời mời tài trợ. Ngài xem có cần ký không ạ? Nói với bọn họ, tôi sẽ đến đúng giờ. Thiếu gia, bình thường ngài không phải là ghét nhất sự kiện ồn ào này sao? Thỉnh thoảng đi xem đám công tử bột đó chơi mấy trò thi đấu tự cao tự đại, cũng thú vị lắm. Nhân tiện xem thử con nhóc bướng bỉnh kia, còn có thể mang đến cho tôi bất ngờ gì nữa. Còn không mau viết đi. Đường thiếu, anh đến rồi, tránh ra nào. Wow, thơm quá đi, mau ăn lúc còn nóng đi. Đúng là phong thủy luân chuyển mà. Tô Vãn. Mau nhìn kìa, là Lục thiếu của tập đoàn Lục thị, người bận rộn như anh ấy sao hôm nay lại chạy tới đây thế? Nữ sinh kia học lớp mấy vậy? Đến cả kính bảo hộ và bịt tai cũng không thèm đeo. Chắc là đăng ký nhầm môn rồi vào cho đủ đội hình thôi. Quán quân nắm chắc rồi, chẳng còn gì bất ngờ. Bây giờ cô cầu xin thì vẫn còn kịp đấy. Lát nữa nếu cô mà cầm súng không vững tự bắn chúng mình thì không chỉ mất mặt mỗi mình cô đâu nhé. Anh ba, anh mặc bộ đồ này không thấy nóng à? Mặc y như cái thùng sắt vậy. Đúng là thiếu. Đây là chất liệu cao phân tử cách âm thoáng khí đấy. Luật thi đấu, mỗi người 10 viên đạn. Ai có tổng số điểm cao nhất sẽ chiến thắng. Bây giờ các tuyển thủ vào vị trí kiểm tra súng đạn. Alo. Việc tao giao mày làm đến đâu rồi? Tao phải làm cho Tô Vãn tại đại hội hoàn toàn biến thành một trò cười. Tô Vãn, tao đã cho người đem cả cái hộp đạn đó của mày đánh cháo toàn bộ rồi. Đợi lát nữa tiếng súng vang lên, tôi muốn chống mắt lên xem cô còn ăn may kiểu gì nữa. Vòng bắn thứ nhất, vào vị trí. Phát thứ nhất, chuẩn bị. Tô Cảnh Hành, 10 điểm. Tô Vãn, trượt bia. Thấy chưa, tôi bị thiên kim thật của nhà họ Tô này đúng là cạn lời. Đây chính là bậc thầy bắn vẽ viền trong truyền thuyết sao? Tô Vãn, súng không phải cầm như vậy đâu. Nếu cô sợ, bây giờ bỏ thi vẫn còn kịp đấy. Mẹ kiếp, lại dám giở trò trên đạn, động đến bà đây à? Các người xem kìa, đây chính là thứ gọi là thiên tài đấy. Ngay cả giải đấu nghiệp dư thế này cũng bắn không xong, đúng là làm mất mặt nhà họ Tô. Đi điều tra hộp đạn trên tay Tô Vãn đi. Thiếu gia, ngài cảm thấy, tôi hiểu rồi, tôi đi điều tra ngay. 2 phát súng trượt bia đó, điểm đạn găm vào gần như ở cùng một vị trí. Nếu không phải cô ấy cố tình, thì chính là độ cân bằng của viên đạn đã bị phá hỏng. Một người có thể ném chuẩn xác đến như vậy, không thể nào nhìn nhầm bia được. Trọng tài, tôi yêu cầu tạm dừng. Em Tô, em có việc gì sao? Tôi yêu cầu đổi súng và đạn. Bắn không trúng lại đổ tại súng có vấn đề, cái cớ này cũng cũ dích quá rồi đấy. Tô Vãn, thua không nổi thì cứ nói thẳng ra. Súng và đạn đều do nhà trường phân phát đồng loạt, dựa vào đâu mà chỉ có súng, trừ khi súng gặp sự cố hỏng hóc vật lý. Nếu không, giữa trường tuyệt đối không được phép đổi súng, yêu cầu bị bác bỏ. Chị à, kỹ thuật kém cỏi thì cứ tự giác nhận thua đi mà. Bày đặt viện cớ thế này chỉ càng làm người ta thấy mất mặt thêm thôi. Chuẩn luôn, không nghe anh bà nói à? Vận động viên quốc gia người ta còn chẳng loại tay mơ như cô thì biết cái mau cút xuống đi cho khuất mắt, tất cả câm miệng lại cho ông. Đứa nào còn dám sủa bậy, ngày mai ông đây sẽ cho nó cút xéo khỏi học viện quốc ngữ. Chị Tô bảo có vấn đề thì chắc chắn là có vấn đề. Tô Vãn, cô đừng dễ dụ vô ích nữa. 4 phát súng cuối cùng, cho dù cô bắn phát nào cũng trúng, còn tôi nhắm mắt bắn bừa được 2, 3 điểm đi chăng nữa, cô cũng mút mùa mới đuổi kịp. Ngoan ngoãn nhận thua đi. Nhận thua à? Trong từ điển của bà đây, làm gì có 2 chữ đó. Anh ba, mở to mắt ra mà nhìn cho. Hôm nay tôi sẽ đích thân dạy cho anh, thế nào mới là bắn súng. Tư. 4 phát súng cuối cùng. Cô ấy làm được thật kìa, điểm 10 trúng hồng tâm 10 điểm thật rồi. Đã nhìn rõ chưa hả? Đây mới gọi là tài thiện xạ. Phát thứ 8, Tô Vãn, 10 điểm. Chị Tô mua 5, chị Tô đỉnh quá. Sao có thể như vậy được? Rõ ràng là đã giở trò với đạn rồi cơ mà. Sao cô ta có thể bắn trúng vòng 10 điểm? Anh ba, nhìn anh đổ mồ hôi kìa, ướt sũng cứ như ma nước vậy. Chột dạ rồi chứ gì? Bắn súng, đâu cái đống giáp sắt nặng nề đắt cũng chẳng phải dựa vào. Chiếc kính bảo hộ giá vài triệu bạc đó là phần mở bàn tay, là cái bóng tâm anh không tệ thì ông ngắm có chuẩn đến mấy, cũng chỉ để làm cảnh mà thôi.
Xin mời tuyển thủ Tô hoàn thành phát súng cuối cùng. Tô Hành, anh nhìn tôi làm gì? Tô Thần, bóp vào đi. Anh mau bóp. Tô thiếu gia, muốn bắn súng, điều quan trọng nhất là phải có một lương tâm thanh thản. Tâm thuật anh bất chính, thì khẩu súng này anh cầm không vững đâu. Phát thứ 10, Tô Vãn đã làm nên lịch sử với 4 phát 10 điểm liên tiếp, tổng điểm đã vươn lên dẫn trước Tô Cảnh Hành. Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể nào, cô ta chỉ là một đứa con gái nhà sao có thể bắn ra thành tích thế này được? Rốt cuộc cô ta là ai vậy? Mấy cái danh tuyển thủ quốc gia hay vận động viên chuyên nghiệp gì đó đứng trước mặt Tô Thần thì cũng chỉ là lũ tôm tép thôi. Wow, đỉnh của chóp. Chị Tô vô địch. Không, vẫn chưa kết thúc đâu. Anh ba vẫn còn 4 phát nữa, chỉ cần anh ấy bắn trúng toàn điểm, chỉ cần cái con nhỏ nhà quê đó xài hết may mắn. Tuyển thủ Tô Cảnh Hành, xin mời tiếp tục bắn. Tô Cảnh Hành, 5 điểm. Tô Cảnh Hành, 1 điểm. Cái gì cơ? Đường đường là vận động viên cấp quốc gia vậy mà lại bắn ra có cái thành tích nghiệp dư thế này. Anh ba, tôi đã nói với anh từ sớm rồi, tâm anh không tĩnh. Trong đầu anh bây giờ toàn chứa mấy cái lời bàn tán xì xầm vớ vẩn. Anh đã sớm quăng cùng với bản tâm khi cầm súng của chính miệng. Con danh nhà quê như mày thì biết cái gì? Trượt bia, 2 phát cuối cùng đều trượt bia. Vòng bắn kết thúc. Xong rồi. Tiêu Tùng thật rồi. Trận đấu kết thúc. Tô Vãn, tổng điểm 66, Tô Cảnh Hành, tổng điểm 62. Quán quân của trận đấu là Tô Vãn. Chị Tô muôn năm, chị Tô thấy chưa hả? Đây mới chính là thể diện của lớp quốc nghệ chúng ta chứ. Xem ra, đến lượt tôi phải đi trao giải rồi. Chị Tô oai phong quá, đồ nướng tối nay để tôi bao. Tôi không phục, cô ta gian lận. Cô ta chỉ là một con dựa vào đâu mà thắng được anh trai vận động viên này, chắc chắn cô ta đã động tay động chân vào số đạn này rồi. Muốn điều tra chứ gì, ông đây cho cô tra đến cùng. Báo cáo, trên vỏ đạn của thí sinh Tô Vãn, quả thực có những vết xước bất thường ạ. Tình huống gì đây? Lẽ nào thành tích của Tô Vãn là giả sao? Tôi đã bảo rồi mà. Làm sao có chuyện nhắm mắt bắn bừa mà cũng trúng được 10 điểm cơ chứ? Hóa ra là do đạn có vấn đề à? Nghe thấy chưa hả? Cô ta đúng là đồ gian lận. Kẻ nào dám bảo cháu gái lớn của tao gian lận hả? Bước hết ra đây cho ông. Bác Tần. Thằng nhãi danh này vừa nãy lén lén lút lút ở phòng thiết bị, định tiêu hủy chứng cứ, đã bị ông đây bắt quả tang tại trận rồi. Chủ nhiệm Tề, đây là đoạn phim mà thiếu gia nhà chúng tôi sai từ camera ẩn trong phòng thiết bị, ngài có thể mở lên cho mọi người cùng xem. Đen cái này. Cháo vào hộp đạn của Tô Vãn đi. Đúng là vừa ăn cướp vừa la ra kẻ gian lận thật sự lại là Tô đại tiểu thư. Đúng là quá mất hình tượng đi, uổng công bình thường cứ tỏ vẻ ngây thơ như con thỏ trắng, ai ngờ sau lưng lại thâm độc đến thế. Đúng là biết mặt mà chẳng biết lòng. Bia ngắm này đã bị lệch mất 3 cm, đạn lại còn là đạn xịt. Thế mà cháu gái lớn của tao trong tình cảnh vẫn có thể phát nào cũng bắn ra được số điểm. Kỹ năng bắn súng đó đúng là nghịch thiên. Tô Niệm, chuyện nhục nhã nhất đời này của tôi chính là có một đứa em gái như cô. Từ hôm nay trở đi, tôi không còn là anh của cô nữa. Anh, đừng gọi tôi là anh. Tôi chỉ có một đứa em gái là Tô Vãn thôi. Tô Niệm, cô cấu kết với người ngoài, phá hoại sự công bằng của cuộc thi, tính chất cực kỳ tồi tệ. Bây giờ tôi thay mặt nhà trường tuyên bố, đuổi học Tô Niệm, vĩnh viễn không nhận lại. Anh biết ngay em sẽ làm nên kỳ tích mà. Lục thiếu, anh ba, chức vô địch ngày hôm nay, lấy thật sự quá đã, chúng ta không say không về. Vãn Vãn, trước kia là do anh hồ đồ, bị con trà xanh đó che mắt, từ nay về sau em chính là đứa em gái ruột duy nhất của anh. Tôi cũng không ngờ, Tô Tam thiếu lại có thể bị mua chuộc chỉ bằng một chầu đồ nướng. Chỉ cần sau này em ngoan ngoãn luyện súng, anh đảm bảo sẽ dạy em bắn trúng điểm 10 tuyệt đối. Đến lúc đó ra đấu trường quốc tế, mang vinh quang về cho đất nước. Lục thiếu gia, là cậu tự đi theo chúng tôi, hay muốn chúng tôi phải ra tay mời cậu? Vãn Vãn, Tô Tam thiếu, hai người đi trước đi, tôi sẽ đi theo bọn họ. Bọn họ không dám làm gì tôi đâu. Đụng cái búa ấy, ngay dưới mí mắt mà dám bắt coi tao không tồn tại chắc lên hết cho tao. Rút quân. Đừng hòng đụng vào cô ấy, con danh con này. Đây không phải là súng đồ chơi ở trường của mày đâu. Nhúc nhích thử xem, tao bắn vỡ sọ mày. Dám bắt người trên địa bàn của tao, gan mày to lắm. Rút, rút mau. Xong rồi, cái thân già này của ông đây sắp mệt rã rời rồi đây này. Lục đại thiếu gia, cậu thử xem, chân đã dùng sức được chưa? Nhớ kỹ, chỉ là đứng thử thôi, chưa có cậy mạnh.
Tôi đứng được rồi. Chớ có kích động, ông đây mà đã ra tay, Diêm Vương cũng phải đi đường vòng, làm gì có đạo lý không chữa khỏi chứ. Tô Vãn, cảm ơn em. Nhưng mà cậu chớ có vội vàng nhảy nhót, kinh mạch vừa mới thông, vẫn chưa ổn định đâu. Nếu muốn người ngoài thấy cậu đi lại bình thường, thì ít nhất phải điều dưỡng thêm một thời gian nữa. Cẩn thận. Khoảng thời gian sắp tới, ngày nào cũng phải đắp thuốc mỡ do chính tay ông đây điều chế, đảm bảo đến ngày họp đại hội cổ đông, cậu ta sẽ dọa cho Lục Càn Khôn sợ khiếp vía. Anh vẫn chưa quen lắm. Chưa có nhúc nhích, bà đây vừa nãy tốn bao nhiêu là công sức đấy. Cả người ê ẩm hết rồi, chẳng còn sức mà đẩy anh ra nữa. Cứ nằm yên thế này đi, cũng thoải mái phết đấy. Tô Vãn. Gì cơ, rõ ràng là chữa chân. Tại sao vừa nãy anh cứ khăng khăng bắt tôi phải cởi áo ra? Tại tôi thích ngắm cho bổ mắt thôi. Anh đẹp trai như thế, cơ bắp lại còn em đừng thế này. Bà đây nhìn thêm vài cái, sờ thêm vài cái thì đã làm sao? Không được chắc. Được, nếu em đã thích ngắm, sau này tôi cho em ngắm cả đời. Người của Lục Càn Khôn vừa mới đến dò la tin tức, xem thương tích của ngài có phải ngài có thể tham dự buổi lễ tế tổ vào tuần sau không? Báo với bọn họ. Bệnh tình của tôi vẫn vậy. Cứ giả vờ quậy, đợi đến thời khắc quan trọng hãng đứng lên, dọa cho lão già đó sợ khiếp vía luôn. Ai đấy? Cứu mạng với, thanh danh một đời của bà đây, toang thật rồi, chắc chắn là do hai chai bia tối không đúng, nhất định là do ngộ độc cồn rồi, tôi không còn mặt mũi nào nhìn ai nữa. Tô tiểu thư, thiếu gia đang đợi cô dùng bữa sáng ở dưới nhà ạ. Chào buổi Lục thiếu, tối qua cũng được đấy nhỉ, ngủ ngon chứ? Chỉ là đêm qua, lúc ai đó dồn sức, quả thật là hơi bạo một chút. Đến giờ cánh tay tôi vẫn còn ê ẩm đây này. Dồn sức cái gì cơ chứ? Sao tôi lại không biết chứ? Đêm qua tôi nằm mơ, giành xương với con chó nhị cẩu trong chắc là vô tình cắn trúng anh rồi. Tô Vãn, dù cô là thần y, nhưng tôi chưa từng nghe nói cái bông hoa trang trí này cũng là một vị thuốc đấy. Anh thì biết cái quái gì? Cô nhóc này đúng là miệng cứng lòng mềm. Tô Vãn, cảm ơn em, đêm qua đã không cười nhạo tôi. Cười anh cái gì chứ? Cười tôi, đến việc đứng vững cũng không làm được. Lục Trầm, anh có thể đứng lên, chắc chắn sẽ đứng lên được lần thứ hai. Đợi đến ngày anh thực sự đứng vững, bà đây muốn anh ngay trước mặt Lục Càn Khôn lại cho ông ta sóng được. Ngày đó sẽ không còn xa nữa đâu. Thiếu gia, đại điển tế tổ của nhà họ Lục được đẩy lên. Lục Càn Khôn đã tuyên bố rằng người tàn tật không được bước vào từ đường, rõ ràng là nhắm vào ngài. Hay lắm, bà đây thích nhất là đập nát mấy cái quy củ rách nát này. Lục thiếu, anh thực sự thích em sao? Không phải là đang diễn kịch để cho ông chú hai kia xem chứ? Từ nhỏ em đã lớn lên ở trong làng, mặc dù mọi người đều rất chiều chuộng em, nhưng em thừa hiểu, thực ra em chỉ là kẻ bị vứt bỏ ở đó. Một đứa trẻ hoang như em, đâu có biết thích một người là như thế nào, và cũng chẳng có ai lại kiên định lựa chọn em cả. Em sợ bản thân vừa mới yên ổn, một ngày nào đó lại bị người ta vứt bỏ lần nữa. Thật ra, anh cũng vậy. Trận hỏa hoạn năm đó đã thiêu rụi toàn bộ ánh sáng của đời anh. Kể từ ngày đó, anh không chỉ mất đi ba mẹ, mà còn đánh mất tôn nghiêm của một con người ở nhà họ Lục, cái nơi ăn thịt người đó. Chẳng một ai coi anh là thiếu gia, ánh mắt họ nhìn anh như thể đang nhìn một vũng bùn lầy, một kẻ mà ai cũng có thể tùy tiện dẫm đạp, một kẻ tàn. Anh thường hay mơ thấy ba mẹ gọi tên anh trong biển lửa, còn anh chỉ có thể trơ mắt đứng nhìn. Cái cảm giác bất lực đó còn khó chịu hơn cả cái chết. Đừng sợ, quãng đường sau này em sẽ đi cùng anh. Kẻ nào dám bắt nạt anh, bà đây sẽ bẻ gãy răng hắn. Thật may vì có em. Tô Vãn, đợi giải quyết xong chuyện nhà họ Lục, anh sẽ đưa em đi thăm ba mẹ anh nhé. Được thôi, tới lúc đó em đây cũng sẽ trổ tài đấm bóp cho hai. Là do em đã chọn anh đấy nhé. Đi thôi, về bôi thuốc cho anh đã. Tô Vãn, có em ở đây, anh mới dám tin vào ngày mai. Đứng lại, nơi trọng yếu của nhà họ Lục, kẻ không có phận sự cấm được bước vào. Chà, chiếc xe lăn này xịn thật đấy, cơ mà, từ đường nhà họ Lục chúng tao, cơ mà muốn vào thì phải bước qua bậc cửa cao lắm. Đồ tàn phế thì tốt nhất cứ ngoan ngoãn ở ngoài. Nhà họ Lục bây giờ hết người rồi sao? Cái cổng lớn này là mở cho con cháu nhà họ Lục, hay là mở cho mấy con chó trong nhà vậy? Kẻ nào dám ở trước cổng nhà họ Lục chúng ta mà la lối om sòm hả? Chú hai, ây dồ, đây chẳng phải là người nhà họ Lục chúng ta, kẻ lúc nào cũng ru rú vị đại thiếu gia tàn phế đây sao? Cái nơi thiêng liêng như đại điển tế tổ này, mày định mang cái thứ xui xẻo đó tới đây làm kinh động tổ tiên hay theo quy củ từ xưa? Kẻ khuyết tật không được phép bước vào từ đường. Lục Trầm, đừng có ở đây làm trò cười cho thiên hạ nữa, nhục nhã gia phong lắm. Lục Trầm là đích trưởng tôn, anh ấy mà không được vào, chẳng lẽ để cái loại luôn nhăm nhe đục nước thuộc dòng thứ như con danh kia, mày ở đây đến lượt mày lên tiếng sao? Từ đường là nơi trang nghiêm, cãi vã ồn ào như thế còn ra thể thống gì nữa? Trầm Nhi, máu mủ ruột già, nếu cháu đã về rồi thì vào đi. Nhưng con nha đầu này muốn bước qua cửa nhà họ Lục,
thì phải thực hiện đủ 3 lễ nhập từ đường, quy rước bài vị. Chép phạt gia huấn 100 lần, dâng trà, làm sai một bước thì lập tức cút về quê đi, tiểu nha đầu, mày dám sao? Bây giờ là thời đại nào rồi chứ, đừng vội. Ông đây muốn xem thử, xem hắn ta giở được trò trống gì. Cô Tô, xin mời dâng trà cho Lục gia chủ trước. Tô Vãn. Ồ. Tô Vãn, cô có hiểu quy củ không hả? Chén trà đầu tiên đáng lẽ phải kính dâng cho gia chủ, tức là cha của tôi. Lão tổ tông, mời ngài dùng trà. Đám hậu bối của Lục gia này, độ tinh ý còn chẳng bằng một cô bé mới bước chân vào cửa. Càn khôn, con đúng là càng sống càng thụt lùi rồi. Lão tổ tông đang ở ngay đây, con lại bảo ta uống trà trước sao? Tô gia là gia tộc cực kỳ xem trọng tôn ti trật tự. Tô Vãn, ải này cô qua đẹp lắm. Tô Vãn, cô đang làm cái tư thế gì vậy hả? Quy lạy tổ tông mà dám coi như trò đùa thế à? Câm miệng. Đây là lễ quy tông. Đó là nghi thức mà chỉ có người thừa kế dòng chính mới được truyền thụ. Thức thứ nhất trong quy tông cửu lễ. Lễ pháp này, đến cha mày năm xưa cũng chỉ học được một nửa. Về sau, vì biến động nên đã thất truyền rồi. Cái gì? Lễ pháp dòng chính đã thất truyền sao? Bác Tề trong làng đã dạy cho tôi trước khi đi. Bác ấy còn dặn tôi, sau này nếu có đến Lục thì đừng để đám người bằng lên mấy cái quy củ rườm ra lừa gạt. Chưa từng nghe qua, nhưng vật lớn họ Tề nào chứ? Bác Tề này rốt cuộc là ai vậy? Lục lão đệ, 20 năm không gặp, lão đệ vẫn khỏe chứ? Tề lão ca. Bác Tề, sao bác cũng đến đây? Bác đến để chống lưng cho cháu đây. Con bé này nói không sai một ly nào. Từ cách bố trí từ đường đến quy củ tế tổ đều là do tôi giúp các người định ra cả đấy. Ông đã coi trọng lễ pháp như vậy thì Tô Vãn, người nắm rõ quy củ thế này chính là ứng cử viên sáng giá nhất cho vị trí nữ chủ nhân. Lão già lừa đảo ở đâu chui ra thế này, dám ở đây giả thần giả quỷ hả? Người đâu? Bắt ông ta lại cho tôi. Nhịp tim ngừng đập rồi. Mau lấy thuốc trợ tim ra đây. Vô ích thôi, không bắt được mạch nữa rồi. Người đâu? Lục Trầm cấu kết với người ngoài mưu sát gia chủ, bắt nó lại ngay. Tôi xem kẻ nào dám động vào. Tôi xem ai dám bước qua vạch kẻ này. Hồi dương cửu châm. Thành bại là ở mũi kim này. Tất cả cút hết ra cho lão phu. Thưa cha, con danh này dám lấy kim châm cha. Con đang định thanh lý môn hộ đây. Ai đang cứu mạng? Lão phu vẫn chưa mù đâu. Nha đầu, cô làm lão phu phải nhìn bằng con mắt. Tiệm thuốc Nhân Tâm Đường sắp phá sản rồi. Trong vòng 3 tháng, cô làm được. Cô chính là cháu dâu của nhà họ Lục. Nhân Tâm Đường đã sớm bị tao rút ruột sạch 20 triệu nợ xấu. Có là thần tiên cũng hết cách cứu. Lão già nhà ông làm vậy có khác gì qua cầu rút ván không hả? Chỉ là một cái tiệm thuốc cô ta tiếp quản rồi đi. Cắt đứt toàn bộ nguồn cung cấp dược liệu của Nhân Tâm Đường cho tôi. Nhị gia cứ yên tâm, tôi đã sắp xếp ổn thỏa từ sớm rồi. Tìm thêm bọn lưu manh đến phá đám, mua chuộc giới truyền thông, tung tin đồn là chúng bán thuốc giả. Tôi muốn cái tiệm thuốc này còn chưa kịp khai trương thì danh tiếng đã nát bét rồi. Trả tiền đây, 30 vạn tiền thuốc, hôm nay mà không đưa tiền thì tao san bằng cái tiệm rách nát này. Can hỏa thiêu tâm, cố chịu thêm 3 ngày nữa là mù chắc đấy. Á, tay của tao. Việc đầu tiên khi khai trương chính là thanh toán hết nợ nần. Thưa bà con cô bác xóm giềng, Nhân Tâm Đường chính thức mở cửa trở lại. Trong 3 ngày đầu sẽ khám bệnh không lấy tiền, bốc thuốc chỉ thu giá gốc. Đây chẳng phải là cái tiệm lừa đảo quỵt nợ bỏ trốn đó sao? Nếu mọi người không tin, cứ bước lên đây thử xem sao. Vậy để ông già này thử xem. Ông ạ, ông bị lạnh dạ dày từ tối qua. Đã vậy còn ăn phải cơm nguội ôi thiếu nữa. Bây giờ ở vùng chóp ngực đang nóng ra như lửa đốt phải không ạ? Cô bé à, sao cháu biết tối qua ông ăn cơm nguội thế? Thuốc này cháu chỉ lấy giá gốc, 1 ngày 2 thang, uống sau bữa ăn nhé. Cô gái này đúng là có tài thật đấy. Đâu có giống như lời đồn đại bên ngoài đâu. Nhân Tâm Đường mở cửa đón khách. Già trẻ không gạt. Khám bệnh từ thiện cô ta cũng khôn lỏi đấy. Định dựa vào danh tiếng để lật kèo sao? Nhị ra, nguồn cung cấp dược liệu đã bị cắt toàn bộ rồi hả? Thứ cô ta đang chẳng qua cũng chỉ là mới phế phẩm còn sót lại, không trụ qua nổi ngày mai đâu. Vậy thì tặng thêm cho cô ta một món quà lớn nữa đi, tìm vài kẻ đóng kịch đến đó. Tôi muốn buổi khám bệnh từ thiện của biến thành bãi đòi mạng. Anh em của tao vừa uống thuốc của cái tiệm này, bây giờ người sắp chết đến nơi rồi. Cô Tô, bây giờ khám bệnh từ thiện lại xảy ra án. Xin hỏi cô giải thích thế nào đây? Lục Càn Khôn chỉ dạy cho các người được có bấy nhiêu đoạn hèn hạ này thôi sao?
Ngay cả chúng độc và giả chết cũng không phân biệt được mà cũng dám vác mặt ra đây lừa bịp à? Nhìn cho kỹ đây, ông đây là quốc y thánh thủ cấp một quốc gia. Thái trưởng thành Nhân Tâm Đường từ hôm nay trở đi sẽ do ông đây đích thân ngồi khám. Kẻ nào dám bảo thuốc của ông đây có độc thì ra là ngậm máu phun người. Chân tướng đã rõ rồi, bảng hiệu của Nhân Tâm Đường không một ai có thể đập nát được. Lục nhị thúc, chiêu tiếp theo, ông định đỡ thế nào đây? Hai cái lão già chết tiệt này từ cái lỗ này nào chui lên vậy? Nhị gia, dư luận đang vô cùng bất lợi cho chúng ta, cổ phiếu đã bắt đầu rớt giá thê thảm rồi ạ. Hoảng cái quái gì? Thông báo cho toàn bộ thương lái dược liệu ở các tỉnh lân cận, không một ai được phép cung cấp hàng cho Nhân Tâm Đường. Tôi phải làm cho chúng nó chết đói. Vãn Vãn à, chúng ta cạn kiệt dược liệu rồi. Lục Càn Khôn đã cắt đứt toàn bộ nguồn cung rồi. Lão phu vẫn còn giữ ít tiên thảo nhưng lại chẳng trị được những thói đời hiểm ác đâu. Hắn ta định giở trò cắt đứt đường sống sao? Tôi sẽ cho hắn nếm mùi gậy ông đập lưng ông. Chú Thái, bác Tề, hai người cứ ở nhà lo liệu cho đi gặp một người bạn cũ, bà chị dâu tương lai của tôi, Thẩm Điềm. Tô Cảnh Hành, anh còn gì để giải thích nữa không hả? Thanh mai trúc mã cờ đấy, tình cũ khó quên nhỉ? Thẩm Điềm tôi, rốt cuộc trong mắt anh, được coi là cái thá gì hả? Điềm Điềm, tấm ảnh đó là đồ ghép thôi. Hôm đó anh chỉ đi dự tiệc rượu thương mại, tiện đường đến tận cửa phòng khách sạn luôn cơ à? Chia tay đi, chia tay ngay bây giờ. Làm gì mà cuống cuồng lên thế? Chị dâu Thẩm Điềm à? Cái chỉ số thông minh này của chị thật sự còn không bằng thằng nhóc 2 cẩu 3 tuổi ở trong làng nữa. Tô Vãn ngay cả cô cũng nói giúp cho anh ta sao? Tôi không nói giúp anh ấy, tôi đang đứng về phía sự thật. Tối nay tôi sẽ cho chị nhìn rõ sự thật. Nhìn thấy chưa, chị tưởng cô ta đến đây để cướp đàn ông sao? Sai rồi, cô ta đến là để ăn cắp tài liệu mật đấy. Mấy tấm ảnh đó chẳng qua chỉ là muốn chọc tức để chị bỏ đi. Để cô ta có cơ hội nhắm vào dự án hợp tác của nhà họ Tô và nhà họ Thẩm để ăn cắp tài liệu. Nhưng mấy tấm ảnh đó rõ ràng trông rất chân thật mà, chỉ là kỹ xảo chỉnh sửa ảnh thôi. Thích xem kịch hay đúng bà đây sẽ hầu bọn chúng một vố thật lớn. Ca cắn câu rồi. Tô Niệm, hóa ra đứng sau lưng giật dây giở trò thật sự anh vẫn luôn nể tình nghĩa năm xưa nên không muốn truy cứu tới cùng. Xem ra đã đến lúc thanh lý môn hộ rồi. Chú Hai Lục, đây là toàn bộ tài liệu cơ mật về sự hợp tác giữa Nhân Tâm Đường và Tô Thị. Tốt lắm, Tô Niệm, lần này cô lập công lớn rồi. Đợi lão già kia thoái vị, mảng mỹ phẩm và dược phẩm của Lục Thị tôi sẽ chia cho cô 3 phần. 3 phần thì không đủ. Thứ tôi muốn là tập đoàn Tô Thị. Ha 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 ha. Tham vọng không nhỏ nhỉ. Chỉ cần cô giúp tôi nhổ bỏ cái gai mang tên nhà họ Thẩm, Tô Thị, tôi sẽ giúp cô thâu tóm. Tô Niệm, đây là tiền công quỹ đấy. Tô Cảnh Hành đã bị loại. Thẩm Điềm sụp đổ. Nhân Tâm Đường đóng cửa. Một bước cũng không được phép sai sót. Việc thành thì anh cũng có phần. Ký kết thành công rồi. Tôi chính là vị cứu tinh của Tô Thị. Đến lúc đó ai dám điều tra tôi? Tổng giám đốc Trương, dự án hợp tác giữa nhà họ Thẩm và Tô đã đổ bể rồi. Đây là thành ý của chúng tôi, chỉ cần ngài gật đầu, lợi nhuận của dự án này chúng ta chia 6/4. Ngài 6, tôi 4. Cô tôi đúng là người sảng khoái. Phía nhà họ Thẩm, tôi sẽ dàn xếp ổn. Chỉ cần lễ ký kết ngày mai hoàn tất, Tô Cảnh Hành sẽ hoàn toàn bị đá khỏi cuộc chơi. Không chỉ bị đá khỏi cuộc chơi, tôi còn muốn hắn ta và con ả Thẩm Điềm kia hoàn toàn trở thành trò cười cho cả cái đất kinh thành này. Tô Vãn, chỗ dựa của mày sập rồi. Để tao xem mày còn diễn được đến bao giờ. Không, là anh không đủ tin tưởng em. Nếu không có Tô Vãn, anh có lẽ đã thật sự phá hỏng tương lai của chúng ta rồi. Điềm Điềm, anh xin lỗi. Là anh không bảo vệ tốt cho em. Được rồi, xên xúa đến mức ông đây ê hết cả răng rồi đây này. Nếu hiểu lầm đã được giải quyết, chị dâu Thẩm Điềm à, việc cung cấp dược liệu mà chị đã hứa với chắc là không có vấn đề gì nữa chứ. Toàn bộ kho dược liệu của nhà họ Thẩm sẽ ưu tiên cung cấp cho Nhân Tâm Đường. Về giá cả, tuyệt đối là mức giá thấp nhất kinh thành. Thế còn nghe được, biển thủ công quỹ, gian lận thương mại, hãm hại cả anh ruột của mình. Nhà họ Tô lại nuôi ra cái thứ bạch nhãn lang như mày. Niệm chỉ là nhất thời hồ đồ thôi ạ. Con bé bị Lục Càn Khôn hồ đồ ư? Là tâm thuật bất chính. Tước bỏ mọi chức vụ, thu hồi toàn bộ tài sản đứng tên nó, nhốt vào từ đường kiểm điểm, không được phép bước ra ngoài nửa bước. Ba, mẹ, cứu con với. Bà nội không hài lòng về tôi, nói tôi ngốc nghếch, không thích hợp làm đương gia chủ mẫu. Không có việc gì phải ông đây dạy cô một chiêu, đảm bảo khiến bà ấy phải đích thân thừa nhận cô là người không thể thay thế nhất.
Thật sao? Anh nhất định phải giúp tôi nhé. Chân của bà cụ tôi là vết thương cũ, không phải cứ tặng quà là giải quyết được đâu. Bấm huyệt túc tam lý, huyệt thái khê. Mỗi ngày ấn 1 tiếng đồng hồ, bà ấy sẽ không thể sống thiếu cô được. Tôi nhất định sẽ học bằng được. Ông đây dạy cô nhận biết huyệt vị trước đã. Vãn vãn, lỡ như bà nội vẫn không chịu nhận em thì sao? Nhận hay không là chuyện của bà ấy, còn việc xoa bóp huyệt vị là chuyện của em. Cứ xoa bóp cho chân bà thoải mái trước đã rồi tính sau. Nhận hay không là chuyện của bà ấy, còn việc xoa bóp huyệt vị là chuyện của em. Cứ xoa bóp cho chân bà thoải mái trước đã rồi tính sau. Hôm nay là mừng thọ 70 tuổi của mẹ tôi, nhưng ngày lành tháng tốt này tôi xin tuyên bố ngày cưới của Cảnh Hành và Thẩm Điềm. Tốt quá rồi. Chỉ cần con mụ già uống bát súp có bỏ đoạn trường tán này, Thẩm Điềm sẽ phải gánh tội, Tô Vãn cũng mất đi chỗ dựa vững chắc nhất, lúc đó mọi thứ vẫn sẽ thuộc về tôi. Đừng đụng vào bát súp đó. Tô Vãn, hôm nay là mừng thọ của bà nội, cô đừng có làm loạn. Mùi Phật thủ đã che đậy đi đoạn trường tán, lực lượng này đủ để khiến cho con nội tạng thối rữa, kẻ nào đã tráo đổi nước súp liếc mắt một cái là rõ. Sao có thể như vậy? Tôi chỉ trừng phạt bọn họ một chút thôi mà. Đồ nghiệt chủng, ai xúi mày làm bất đạo này hả? Vệ sĩ đâu, mau lôi cô ta xuống nhốt lại cho tôi. Buông tôi ra. Loại kịch độc trong tay Tô Niệm, nguồn gốc không hề đơn giản đâu. Lục Càn Khôn tuyệt đối sẽ không vô cớ đưa nó cho ta. Trong chuyện này e là còn có bàn tay nhúng vào của bố anh. Thưa thiếu gia, tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Chất độc đó thuộc danh nghĩa của lấy từ nhà máy là một loại hóa chất. Mỗi tháng Tô Niệm đều lén lút gặp mặt Lục Càn Khôn. Hai kẻ đó đã sớm đạt được bắt tay nhau để rút ruột nhằm chèn ép chúng ta. Lục Càn Khôn muốn mượn tay Tô Niệm để trừ khử tận gốc vây cánh của nhà họ Tô, sau đó một mình nuốt trọn gia sản của cả hai nhà. Bọn chúng tính toán quả thực quá mức thâm độc. Không chỉ có vậy đâu, anh đã tra mỗi tháng Tô Niệm đều đặn nhận được một khoản tiền chuyển khoản. Người đứng tên tài khoản chuyển tiền đó chính là bố anh, Tô Quốc Đống, thế mà lại âm thầm chu cấp cho đứa con gái ngoài giá. Chuyện em bị thất lạc năm xưa, e rằng căn bản không phải là một vụ tai nạn đâu. Ông nội Miêu đã nói từ lâu rồi, nơi mà ông nhặt được em năm xưa hoang vu hẻo lánh, nếu người bình thường vứt bỏ tuyệt đối sẽ không tàn nhẫn ném vào tận núi hoang. Từ đầu đến cuối, đây vốn dĩ là một âm mưu đã được. Năm xưa khi ông nhặt được con bé này, bên trong lồng ấp chỉ có duy nhất một chiếc yếm sơ sinh của nhà họ Tô. Lúc đó ông liền sinh là do chính người nhà nhẫn tâm vứt bỏ. Nhẫn nhịn suốt 20 năm trời, không chủ động vạch trần mọi chuyện, chính là để đợi bọn chúng tự mình lòi đuôi cáo. Lục Càn Khôn cắt thuốc, thuê sát thủ, Tô Niệm hạ độc, vu oan giá họa, tất cả manh mối đều chỉ thẳng vào Tô Quốc Đống. Đại hội cổ đông vào tuần sau chính là trận quyết chiến. Trong vòng 3 ngày phải đặt thông kinh mạch đôi chân cho Lục Trầm, đồng thời gọi Liễu Vãn tới đây điều tra rõ sự thật chuyện tráo đổi, đồng loạt cất lưới từ hai phía, xử lý bầy sói đói nhà họ Lục trước, rồi thanh toán món nợ với gã cha đạo đức giả nhà họ Tô. Tất cả những gì bọn chúng nợ phải đòi lại bằng sạch trong một lần. Nha đầu, trận chiến sắp tới, chúng ta đều ở phía sau hậu thuẫn cho con. Lũ vô dụng, có mỗi một bà già mà cũng trừ khử không xong. May mà tao có thủ sẵn kế sách tại đại hội cổ đông tuần sau, lấy cớ biển thủ quỹ của tập đoàn rót vốn vào các dự án đầu tư, chỉ cần thâu tóm được cổ phần thằng tan phế Lục Trầm đó sẽ vĩnh viễn không còn cơ hội lật mình. Nhà họ Thẩm đã cắt đứt toàn bộ nguồn cung cấp dược liệu, yên tâm đường lại chèn ép mảng y dược của chúng ta đang. Các cổ đông đã bắt đầu sinh lòng bất mãn rồi. Không sao, tao đã giăng sẵn cái bẫy đầu tư 10 tỷ, dụ dỗ hắn chiếm dụng 1 tỷ vốn lưu động. Đến lúc đó đổ vấy toàn bộ thua lỗ lên đầu Tô Vãn. Các cổ đông sẽ chỉ càng thêm chán ghét hắn ta thôi. Cô chịu đựng thêm 2 ngày nữa, tại đại hội cổ đông anh sẽ đường hoàng đứng lên, khiến 20 năm tính kế của nhị thúc đổ sông đổ biển hết. Nếu không gặp được em, chắc cả đời này anh phải chôn chân trên chiếc xe lăn. Nỗi oan khuất của ba mẹ chẳng lẽ vĩnh viễn không có ngày được làm sáng tỏ? Yên tâm đi, có các bậc tiền bối của Bách Công phường chống lưng. Tên Lục Càn Khôn nó không làm nên trò trống gì đâu. Trương Bì Ảnh đã giả làm thương gia nước ngoài, ghi âm lại toàn bộ cuộc đối thoại rồi. Sau cây chuyển khoản 1 tỷ công quỹ, đã thu thập đầy đủ bằng chứng, đồng thời cũng đã tìm ra tài xế trong vụ tai nạn năm xưa. Đoạn ghi âm ông ta đủ để kết tội Lục Càn Khôn với tội danh mưu sát người thân. Tôi vốn dĩ là con gái riêng của ba. 20 năm trước, chính tay ông ta đã vứt cô ở ngọn núi hoang để đổi lấy việc tôi được bước chân vào nhà. Mỗi tháng ông ta đều chuyển tiền cho mẹ tôi là Liễu Vãn, bồi dưỡng tôi để cướp đi mọi thứ của cô. Lục Càn Khôn đã hứa sau khi chuyện sẽ chia cho tôi cổ phần của tập đoàn, nên tôi mới cam tâm tình nguyện mặc cho ông ta giật. Cho nên tất cả những chuyện hãm hại, hạ độc, thuê sát thủ đều là do hai nhà các người cấu kết bày mưu sao. Sự việc đã đến tôi không còn gì để nói nữa, thắng thua đã định sẵn rồi. Ha ha ha. Lục Trầm đã bị liệt cả 2 chân, chấn thương tâm lý lại vô cùng nghiêm trọng, không còn khả năng điều hành tập đoàn nữa. Tôi đề nghị bãi bỏ tư cách người thừa kế của cậu ta, để tôi toàn quyền tiếp quản công ty. Đại hội cổ đông liên quan đến lợi ích của tất cả các cổ đông. Tôi là vị hôn thê của Lục Trầm, dựa vào đâu mà không được phép vào nghe chứ? Hả?
Các người dám biển thủ cả quỹ dự phòng cứu mạng của tập đoàn chỉ vì để thỏa mãn lòng tham vô. Ông hoàn toàn không xứng đáng nắm quyền nhà họ Lục. Tao làm tất cả là vì tập đoàn họ Lục. Chú hai, ông hạ độc phế đi đôi chân của tôi, mua chuộc người ngoài, cố tình phá hỏng hại chết ba mẹ tôi, biển thủ công quỹ, câu kết với người ngoài, chèn ép nhà họ. Tất cả bằng chứng đều nằm hết ở đây. Sóng gió nhà họ Lục 20 năm qua, cũng may là nhờ có đứa trẻ Tô Vãn đã ra tay xoay chuyển tình thế. Từ nay về sau, cháu chính là nữ chủ nhân danh chính ngôn thuận duy nhất của nhà toàn bộ gia tộc trên dưới, tuyệt đối không một ai được phép vô lễ. Quãng đời còn lại, anh sẽ đứng vững bằng đôi chân này để bảo vệ em, bù đắp lại tất cả những uất ức mà em đã phải chịu. Em đồng ý gả cho anh nhé. Ông ta từ đầu đến cuối chỉ quan tâm đến quyền lực. Hai đứa con gái đều chỉ là quân cờ để ông ta trèo cao. Đứa con gái tôi hết mực yêu thương suốt 20 năm trời, lại là người dưng, còn máu mủ ruột già do chính tôi đẻ ra, lại phải chịu khổ chịu sở ở vùng quê nghèo suốt 20 năm. Kẻ chung chân gối với tôi lại chính là kẻ một tay vạch ra tất cả những chuyện này. Tôi làm vậy cũng chỉ để củng cố vị thế nhà họ. Tôi đã nhất thời hồ đồ, vứt bỏ con ruột, câu kết với người ngoài, bán đứng tài liệu nghiên cứu của chính con gái mình, lại còn lén lút chu cấp cho đứa con riêng. Đây không phải là hồ đồ, mà là cố ý phạm tội. Tất cả cứ giao hết cho pháp luật phán quyết. Bách Công Phường sẽ toàn quyền cung cấp hỗ trợ pháp lý, cung cấp mối quan hệ. Tô Quốc Đống, Lục Càn Khôn, Tô Niệm, tất cả đều phải giải quyết bằng pháp luật, tuyệt đối không có chuyện hòa giải riêng. Nhân Tâm Đường sẽ do chú Thái trực tiếp khám bệnh lâu dài, kế thừa di sản y học cổ truyền. Tập đoàn họ Tô sẽ giao cho anh em Tô Đường Hoàng quản lý, dẹp bỏ toàn bộ những trò làm ăn đã để con phải chịu khổ 20 năm rồi. Từ nay về sau, trưởng bối của hai nhà, ba người anh trai cùng với Lục Trầm, tất cả mọi người đều sẽ bảo vệ con, không một ai có thể ức hiếp con được nữa. Vây cánh của Lục Càn Khôn đã bị tiêu diệt hoàn toàn, tiếp theo chỉ còn chờ phán quyết của tòa án nữa thôi. Chuỗi bằng chứng đã hoàn toàn khép kín, bọn chúng đừng hòng có cơ hội lật mình. Hoa A Lộ. Vãn Vãn, trước kia mẹ đã quá hồ đồ. Quãng đời còn lại về sau, mẹ sẽ dốc hết tất cả để bù đắp cho con. Đứa con gái do thần công thôn tan mang trong mình tài nghệ cổ cầm, thư pháp, theo cùng vô số tuyệt kỹ phi vật thể. Nếu cậu dám để con bé phải chịu uất ức, toàn bộ đường dây sản nghiệp của Bách sẽ lập tức rút lại mọi hợp tác với Lục gia. Mọi đau khổ, toan tính, thù hận, tất cả đã hoàn toàn kết thúc. Từ nay chỉ còn lại những tháng ngày bình yên. Tập đoàn họ Tô sau này sẽ chỉ kế thừa di sản phi vật dược thiện cổ truyền. Theo Tô Châu và giám định cổ vật, tất cả đều giao cho dẫn dắt Trấn Hưng. 20 năm trước, bị dùng bỏ nơi núi hoang, giờ đây nắm giữ tuyệt kỹ di sản phi vật thể, đã có một mái ấm, có trưởng bối chống lưng. Mọi tiếc nuối đều được bù đắp trọn vẹn.